이 임하신 줄 믿습니다. Tôi tin rằng Đức Thánh Linh đang hiện diện ở tại nơi này với chúng ta. 우리 이 시간에 우리 한번 손을 높이 들고 우리 하나님 앞에 한번 간절히 기도하는데, 우리 하나님께서 전준환 목사님을 통해서 하나님의 성령을 오늘 부어주시도록 기도하겠습니다. Nên bây giờ tôi hy vọng là quý vị cũng sẽ hướng tay về tôi để quý vị cũng cầu nguyện cho tôi. Rồi thông qua lời Chúa buổi chiều ngày hôm nay đụng chạm đến tấm lòng của quý vị và Chúa ngài thật sự hiện diện ở tại nơi đây với chúng ta. 다른 사람 소리 듣지 마시고 하나님 앞에 간절한 마음으로 여러분이 부르짖으시기를 바랍니다. 하나님이여 성령의 기름을 부어달라고 Chúng ta 기도하시겠습니다. không có cần nhìn người bên cạnh, cũng không nghe người bên cạnh cầu nguyện, hãy tập trung, hãy kêu cầu với Chúa. Xin Chúa ngài đổ thần linh của ngài tràn ngập ở tại nơi này buổi chiều ngày hôm nay. 주여 하면서 세 번을 크게 부르고 Chúng ta sẽ kêu cầu Chúa ơi 3 lần và chúng ta sẽ cầu nguyện. 기도하겠습니다. 주여 세 번을 부르고 Để 기도하겠다. chúng ta khởi sự. Chúa ơi, 주여! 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 살아계신 하나님 아버지, 감사하고 감사하신 아버지 하나님이여, 이 시간에 성령의 기름을 오늘 우리에게 부어주시옵시기를 간절한 심령으로 기도를 드리옵나이다. 여호와여, 이곳에 함께하여 주시고 놀라운 은혜 역사가 임하도록 우리 하나님 축복하여 주시옵시기를 간절한 심령으로 기도를 드리옵나이다. 살아계신 하나님 아버지시여, 할렐루야 할렐루야 믿습니다. 이 시간에 주의 놀라운 은혜가 임하게 하시고 주의 권세가 나타나도록 주 예수님이여 축복하여 주시옵시기를 기도합니다. 주님이 말씀하여 주시옵시기를 기도합니다. 말씀으로 역사하여 주옵소서, 은혜로 역사하여 주옵소서, 능력으로 역사하여 주옵소서. 아버지 하나님, 아버지 하나님이여, 하나님 아버지, 하나님 아버지, 하나님 아버지여, 놀라운 역사가 임하게 하여 주옵소서. 성령으로 기름을 부어 주옵소서, 능력으로 기름을 부어 주옵소서. 하나님 아버지, 하나님 아버지시여, 함께하여 주실 것을 믿습니다. 믿습니다. 아버지 하나님, 아버지 하나님이여, 아버지 주의 놀라운 은혜가 임하게 하여 주시옵소서. 주 예수님의 이름으로 간절히 기도하옵나이다. 아멘. 할렐루야, 아멘. 할렐루야. 어떤 사람은 애굽에서 사는 사람이 있습니다. Chúng ta quay lại với bài giảng sáng hôm nay, đó là tôi nói có một vài người họ vẫn còn ở lại Ai Cập. 애굽의 임금이 누구입니까? Vua của Ai Cập là ai chúng ta nhớ không ạ? 애굽의 임금은 바로 Đây 임금입니다. là Pharaoh. 그 바로 임금이 애굽을 다스렸습니다. Vào thời đó thì Pharaoh đang cai trị Ai Cập. 애굽에서 사는 사람들은 임금이 누구냐? 바로 임금입니다. Vậy thì khi mà dân sự ở tại Ai Cập và được hỏi rằng là vua của Ai Cập là ai, thì họ phải trả lời là Pharaoh. 이 세상에는 하나님의 다스림을 받는 사람이 있습니다. Nhưng mà chúng ta biết rằng ở trên thế gian này có những con người công nhận quyền tể trị của Đức Chúa Trời và Ngài là vua. 이 세상에는 마귀의 다스림을 받는 사람이 있습니다. Nhưng cũng có rất nhiều người họ công nhận cái quyền tể trị của ma quỷ và họ xem ma quỷ là vua của họ. 여러분은 누구의 다스림을 받습니까? Vậy thì quý vị đang ở dưới quyền cai trị của ai đây ạ? 여러분의 가정은 누구의 다스림을 받습니까? Chúng ta đang ở dưới quyền cai trị của ai ạ? 여러분, 사탄은 우리를 다스리려고 하고 있습니다. Nhưng chúng ta đã biết rồi, ma quỷ nó luôn cố gắng và nó muốn cai trị chúng ta. 하나님께서는 에덴 동산을 창조하셨습니다. Ban đầu khi Đức Chúa Trời ngài tạo dựng nên vườn Eden, 그 에덴 동산에는 아담과 하와가 있었습니다. tại đó ngài dựng nên Adam và Eva. 그런데 그 아담과 하와가 거기에서 하나님의 다스림을 받으면서 살고 있었는데, Vốn chỉ họ đang sống dưới quyền cai trị của Đức Chúa Trời. 여러분, 마귀가 그곳에 나타났습니다. Nhưng mà ma quỷ đã đến. 여러분, 마귀가 무엇입니까? Chúng ta nghĩ ma quỷ là gì ạ? 여러분, 하늘에
천사가 있었습니다. Như quý vị đã biết, nó là thiên sứ sa ngã. 천사의 천사장이 있었습니다. Là thiên sứ sa ngã. 가브리엘 천사도 있고, Có thiên sứ Gabriel nè. 이 가브리엘 천사는 하나님의 말씀을 사람들에게 전달을 하는 천사가 가브리엘 천사입니다. Và thiên sứ có cái vai trò, có trách nhiệm phải truyền đạt lại lời của Đức Chúa Trời. 그래서 이 땅에 말씀을 전하려 할 때에 가브리엘이 와가지고 요셉에게도 가브리엘이 나타났습니다. Và giống như thiên sứ trưởng Gabriel là người đang truyền đạt lời của Chúa. Khi mà Ngài muốn phán với Joseph thì thiên sứ Gabriel cũng đến với Joseph. 세례 요한의 어머니에게도 가브리엘이 나타났습니다. Và thiên sứ Gabriel cũng đến với mẹ của Giăng. 그래서 이 하나님의 메시지를 전달하는 천사가 바로 가브리엘입니다. Vậy thiên sứ có vai trò truyền đạt lời của Chúa cho dân sự. Ngài là thiên sứ trưởng Gabriel. 미카엘이라는 천사장이 있습니다. Cũng có thiên sứ Michael. 이 천사는 하나님의 보좌를 지키는 천사입니다. Là người có vai trò gìn giữ, bảo vệ ngai của Đức Chúa Trời. 이 하나님의 보좌를 지키는 천사는 오늘날에도 여러분과 나를 천사는 지켜주십니다. Và cũng là thiên sứ sẽ luôn ở cùng và bảo vệ chúng ta. 여러분의 일생에 사는 동안 하나님께서 여러분이 어려운 일을 당할 때, 위험한 일을 만날 때에 미카엘 천사가 와서 여러분을 지켜주시는 것을 믿으시기를 바랍니다. Tôi mong là chúng ta sẽ tin rằng là mỗi người chúng ta đều có những thiên sứ mà Chúa Ngài sai đến để bảo vệ chúng ta trong những lúc chúng ta gặp khó khăn. 여러분 믿습니까? Chúng ta có tin không ạ? 오늘 말씀을 전할 때에도 Và ngay lúc này khi mà tôi rao giảng lời của Ngài, 여러분에게 하나님의 천사가 임재해서 và tôi tin chắc là thiên sứ của Ngài cũng đến ở giữa quý vị 여러분을 수종들어 주기를 원하는 것입니다. để bảo vệ quý vị khỏi những thế lực muốn gây hại cho quý vị. 오늘 여러분에게 저는 이 천사를 향해서 명령합니다. Và chúng ta cũng ra lệnh cho các thiên sứ. 미카엘 천사여 와서 이 베트남의 성도들을 위해서 수종들지어다. Và khi mà Đức Chúa Trời Ngài cũng sai những thiên sứ đến và bảo vệ những con người đang lắng nghe lời của Ngài. 이런 축복이 일어나기를 바랍니다. Tôi mong là quý vị cũng sẽ đón nhận những thiên sứ mà Đức Chúa Trời ban cho. 할렐루야. 루시퍼라는 천사가 있었습니다. Và như chúng ta đã biết có một thiên sứ là Lucifer. 이 원래 이름은 누시엘입니다. Vốn chỉ đó tên là Lucien. 이사야 선지자의 말씀에 의하면은 Giống ở trong Esai có ghi 이 누시엘 천사는 하나님의 보좌를 보호하는 천사였습니다. và thiên sứ này cũng là thiên sứ có trách nhiệm bảo vệ cho ngai của Đức Chúa Trời. 하나님은 누시엘에게 말을 했습니다. Và Chúa đã phán với Lucien. 모든 거 다 주겠다 그랬습니다. Ngài bảo là Ngài sẽ ban cho mọi thứ. 온갖 좋은 것을 다 주겠다. Ngài ban cho tất cả mọi điều tốt. 근데 한 가지만은 너에게 주지 않는다. Nhưng 그렇게 có một điều 말했습니다. Ngài không ban cho thiên sứ Lucien. 그 한 가지가 무엇입니까? Một điều đó là gì ạ? 하나님이 앉아 계시는 보좌입니다. Chính là ngai của Đức Chúa Trời, là nơi mà Ngài đang ngồi, đang hiện hữu. 하나님은 영광의 왕이십니다. Bởi vì Ngài là vua đời đời mà Ngài không thể ban cho Lucien cái ngai của Ngài được. 하나님은 만왕의 왕이십니다. Ngài là vua của vạn vật. 그런데 그 보좌를 하나님께서는 찬탈하지 말라고 그랬습니다. Vậy thì có chỉ duy nhất cái ngai của Ngài là thứ mà Lucien không được đụng vào. 그런데 누시엘 천사는 하나님의 그 보좌가 탐이 났습니다. Nhưng mà vấn đề là Lucien vẫn tham, vẫn muốn đoạt lấy cái ngai của Ngài. 그 보좌를 자기가 안고 싶었습니다. Rất muốn ngồi trên cái ngai đó của Ngài. 그래서 하나님을 향해서 반역을 했던 것입니다. Và đã phạm tội với Ngài. 그래서 누시엘이 하나님의 반역자가 되어가지고 누시퍼가 되었습니다. Và thiên sứ Lucien đã phản nghịch cùng với Đức Chúa Trời và trở thành Lucifer. 누시퍼라는 말은 반역자라는 말입니다. Chữ Lucifer nó có ý nghĩa là kẻ phản nghịch. 하나님의 자리를 빼앗으려고 하는 그 누시엘을 향해서 하나님은 하늘에서 쫓아내 버렸습니다. Và bởi vì sự phản nghịch đó, Đức Chúa Trời đã đuổi nó khỏi thiên đàng của Ngài. 그래서 하늘에서 쫓겨났습니다. Và nó đã bị đuổi khỏi thiên đàng. 그게 바로 뭐냐? 마귀고 사탄입니다. Và đó chính là ma quỷ và Satan mà chúng ta hay thường nói đến. 이 사탄은 땅 위로 내려왔습니다. Và nó đã đến trên đất này. 누구를 찾아왔을까요? Quý vị nghĩ nó đến trên đất này nó sẽ tìm ai ạ? 에덴 동산에
바로 아담을 찾아왔던 đã 것입니다. tìm lấy Adam ở trong vườn Eden. 하나님께서는 아담에게 말씀했습니다. Rõ ràng Đức Chúa Trời đã phán với Adam rằng 너에게 모든 거 다 주겠다. ta sẽ cho con tất cả mọi thứ. 세상의 모든 것을 다 네 마음대로 해라 그랬습니다. Tất cả mọi điều trong thế gian con có thể tự mình quyết định. 과일도 주었습니다. Ngài cũng ban cho thức ăn là những trái cây. 오늘 제가 점심 때 나가서 과일을 먹었습니다. Giống như buổi trưa ngày hôm nay thì tôi đi ăn trưa và tôi cũng ăn được rất nhiều các loại trái cây. 베트남에 오면 제일 맛있는 과일이 두리안입니다. Và tôi vẫn cảm thấy sầu riêng là trái cây ngon nhất Việt Nam. 나는 길거리 지나가다가도 두리안을 보면은 눈이 동그래집니다. Mỗi lần mà tôi đi ngang trên đường mà tôi thấy sầu riêng là hai con mắt tôi nó tròn xoe lên liền. 아무리 다른 맛있는 것도 소용없습니다. Những cái thứ ngon khác không thể nào mà gọi là hấp dẫn được tôi cả trừ sầu riêng. 무슨 뭐 스테이크보다도 So với miếng thịt bò thượng hạng, 무슨 김치보다도 김치 만두. hoặc là bánh bao hay là các loại hả cảo khác. 나는 두리안을 보면 막 눈이 동그래집니다. Mỗi lần thấy sầu riêng là hai con mắt tôi nó sáng lên liền. 오늘 또 점심 먹기 위해서 잠깐 밖에 나갔는데 Và bữa trưa nay thì ăn trưa xong rồi tôi có đi nhìn ra ngoài. 가다가 보니까 큰 두리안이 있었습니다. Tôi nhìn thấy bán một cái trái sầu riêng cũng bự bự lắm. 강성 교사님한테 저기 두리안이 있다. Cái tôi mới nói với sư Can là đằng kia có sầu riêng kìa. 저거 먹자 그랬습니다. Thôi chúng ta đi ăn sầu riêng đi. 그래서 거기 앉아가지고 큰 거 하나 먹었습니다. Tôi đã xích lại cái quán đó và đã ngồi xuống đã quất một trái thật là to. 그거 먹으면서 우리 혜주가 많이 생각났습니다. Lúc mà tôi ngồi tôi ăn sầu riêng thì tôi đã nghĩ tới cô bé thông dịch kế bên. 좀 줘야 되는데 그런 생각을 Tôi 했습니다. nghĩ là có nên mua cho cô bé thông dịch một ít không? 그런데 먹다가 보니까 정신이 없어가지고 Nhưng mà bởi vì gọi là đang mê sầu riêng quá mà. 혜주도 잃어버렸습니다. Bận ăn quá nên là không còn nhớ nữa. 너무 두리안이 맛있습니다. Nói chung là tóm lại là sầu riêng rất ngon ạ. 그거 다 하나님이 아담에게 먹으라고 주었습니다. Vậy thì một trong những cái thứ ngon đó, những thứ ngon đó Chúa đều đã cho Adam rồi và Adam được phép ăn tất cả. 한 가지만 먹지 마라. Nhưng mà chỉ có một thứ không được ăn. 선악과는 따먹지 말라는 겁니다. Cây biết điều thì và điều ác không được ăn. 여러분 그러나 아담과 하와는 그 선악과를 따먹고 말았습니다. Chúa bảo cả hai người đều không được ăn trái đó. 왜 그 선악과를 따먹었을까요? Nhưng mà tại sao hai người họ vẫn ăn ạ? 여러분 선악과를 따먹은 이유가 뭡니까? Cái lý do mà chúng ta muốn ăn cái trái đó là gì ạ? 마귀가 사탄이 와가지고 아담에게 이렇게 말을 했습니다. Ma quỷ nó đến rồi nó cám dỗ và nó nói như vậy. 아담아, Nói là Adam à, 저 선악과를 하나님이 따먹지 말라고 했지. Chúa bảo là đừng có ăn cái trái đó đúng không? 그걸 왜 따먹지 말라고 했을까? Nhưng mà biết tại sao mà Chúa cấm không cho ăn cái trái đó hay không? 그 선악과를 따먹으면 눈이 밝아져. Nếu mà ăn vào thì mắt sẽ mở ra. 눈이 밝아져가지고 하나님 같이 될 수가 있어. Nghĩa là sẽ trở nên giống như Đức Chúa Trời. 아담은 그 말을 듣고 Và chính cái lời đó, 하나님이 되고 싶었습니다. chính tấm lòng muốn trở nên giống như Đức Chúa Trời đó. 마귀가 하나님이 되고 싶어서 하늘에서 쫓겨났는데 Giống như ma quỷ đó, nó cũng muốn trở nên giống Chúa và bị đuổi khỏi thiên đàng rồi. 사탄이 이 세상에 와가지고 마귀에게 아담에게 하는 말이 네가 선악과를 따먹으면은 하나님처럼 될 수 있다고 말을 했습니다. Và khi mà nó bị đuổi rồi nó xuống và nó cám dỗ Adam vậy và nó cũng bảo là nếu như ăn đi thì sẽ trở nên giống Đức Chúa Trời. 아담은 하나님이 되고 싶었습니다. Rõ ràng trong lòng Adam cũng muốn trở thành Đức Chúa Trời. 눈이 밝아져가지고 하나님처럼 될 수 있다는 이야기를 듣고 하와가 그 선악과를 따먹어 버렸습니다. Và Eva cũng nghe được cái lời dụ dỗ đó, muốn được mở mắt, muốn được giống Chúa nên đã ăn. 그리고는 그것을 자기 남편에게 갖다가 주었습니다. Rồi còn đem cho chồng mình là Adam cùng ăn. 그런데 이 남편이 그 선악과를 아담과 같이 먹었던 것입니다. Vậy thì cả hai người đều đã ăn. 이 선악과를 먹고 나니까 Và sau khi ăn rồi, 이상한 현상이 생겼습니다. bắt 이상한 đầu có 현상. một vài điều kỳ lạ diễn ra. 첫 번째로 Đầu tiên 죽음이 찾아왔던 것입니다. là sự chết sẽ tìm đến với họ. 선악과를 따먹기 전에는 Trước khi mà họ ăn trái cấm,
사람이 죽지 않았습니다. Con người vốn đã không có sự chết. 만일의 경우에 아담이 선악과를 따먹지 않았더라면 여러분과 저는 죽지 않고 이 세상에서 살 수가 있었습니다. Trước khi mà ăn trái cấm thì con người có thể sống đời đời chẳng hạn. 죽음이 얼마나 무섭습니까? Cái sự chết thật sự rất là đáng sợ. 아이고 목사님 안 죽고 지금까지 살아 있으면 세상에 얼마나 사람이 많겠어요. Nếu như mà không có ai chết á, mà sống từ hồi xưa, từ thời Adam tới giờ á, thì tôi nghĩ Ha나님- chắc là dân số rất đông. 하나님은 여러분을 다 먹일 수 있습니다. Nhưng mà dĩ nhiên đông cỡ nào thì Chúa vẫn có thể nuôi nấng chúng ta được. 그렇게 여러분 믿습니까? Chúng ta có tin là như vậy không ạ? 지금도 믿습니까? Tới bây giờ quý vị vẫn tin điều đó đúng không ạ? 그런데 그것을 먹음으로 말미암아 Nhưng mà bởi vì đã ăn rồi, 사람은 죽게 되었던 con người 것입니다. ở trong sự chết. 죽는 것은 슬픈 겁니다. Và sự chết là một cái sự gì đó rất đau buồn. 죽고 싶지 않지요? Ông cũng không muốn chết đâu đúng không ạ? 나는 죽기 싫습니다. Tôi cũng vậy. Mạnh dạn nói là tôi cũng không thích cái sự chết. 나는 지금처럼 이렇게 계속 살았으면 좋겠습니다. Tôi mong là mình cũng có một cái thân thể khỏe mạnh và cứ sống liên tục như vậy. 여러분도 그렇지요? Như vậy chắc cũng ước mơ như vậy đúng không ạ? 근데 왜 죽음이 왔습니까? Nhưng mà tại sao sự chết nó vẫn đến? 선악과를 따먹었기 때문에 그렇습니다. Bởi vì đã ăn trái cấm rồi. 할렐루야. 근데 우리에게 누가 오셨습니까? Nhưng mà ai đã đến với chúng ta? 예수님이 오셨습니다. Là Chúa Giêsu. 예수님은 여러분과 나에게 영생을 주셨습니다. Ngài đến, Ngài ban cho chúng ta có sự sống đời đời. 영원히 죽지 않는 영생을 Chúng 주었습니다. ta có một linh hồn không bao giờ chết. 여러분 믿습니까? Chúng ta có tin không ạ? 우리가 잠시 동안 이제 세상을 떠납니다. Chúng ta chỉ tạm thời ở trên đất này mà thôi. 그런데 예수님이 다시 오실 때에 Và khi mà Chúa Giêsu Ngài trở lại, 주님이 다시 오시면 우리가 다 부활을 합니다. chúng ta đều sẽ được phục sinh. 여러분도 부활할 걸 믿습니까? Chúng ta có tin vào sự phục sinh khi mà Ngài trở lại không? 얼마나 예쁘게 부활할까요? Chúng ta sẽ phục sinh với một cái thân thể thiêng liêng mới rất là đẹp đẽ. 얼마나 아름답게 부활할까요? Trông rất là đẹp đẽ. 믿습니까? Vẫn tin hả? 우리 먼저 죽은 사람들도 예수님이 오시면 무덤 속에서 다 일어납니다. Cả những người đã chết, đã chôn ở trong những phần mộ cũng vậy, họ cũng sẽ đều được phục sinh. 베트남에서도 일어나고 Việt Nam chúng ta cũng sẽ được phục sinh. 미국서도 일어나고 Mỹ cũng vậy, 한국서도 일어나고 Hàn Quốc cũng vậy. 할렐루야. 다 우리는 죽은 자 가운데에서 일어나게 될 것입니다. Tất cả chúng ta đều sẽ được phục sinh trở lại. 그래서 우리 예수 믿는 사람들은 어느 나라에 있든지 간에 다 형제요 자매입니다. Bởi vậy nên là chúng ta là những người tin Chúa ở khắp các nước trên thế giới, chúng ta đều là anh chị em với nhau. 그래서 우리를 통해서 모든 사람들이 하나님의 축복을 받아야 됩니다. Và đặc biệt là làm sao để sống một đời sống mà thông qua chúng ta, những người lân cận chúng ta cũng được phước. 오늘 만일의 경우에 예수님이 지금 오신다면 Chúng ta đặt ví dụ nếu như ngày hôm nay Chúa Giêsu Ngài trở lại, 여러분과 제가 지금 집회하고 있는 동안에 예수님이 오신다면 nếu như Chúa đến trong lúc mà chúng ta đang kiêng ăn cầu nguyện ở tại đây, 여러분과 나는 호련히 변화가 일어날 것입니다. chúng ta sẽ thấy được cái hình ảnh biến hóa của nhau. 가장 예쁜 모습으로 Chúng ta sẽ biến đổi thành một cái thân thể thiên 가장 liêng mới 아름다운 모습으로 với một hình ảnh đẹp đẽ nhất. 할렐루야. 그때는 우리가 변화할 것입니다. Chúng ta sẽ được biến hóa, biến đổi. 그래서 공중에서 주님을 만나게 될 Chúng ta sẽ 것입니다. gặp Chúa ở trên không trung. 미국에서도 올라오고 Ở Mỹ họ cũng sẽ gặp Chúa ở trên không trung. 한국에서도 Ở Hàn 올라오고 Quốc cũng vậy. 아프리카에서도 올라오고 Ở châu Phi cũng vậy, cũng sẽ gặp Chúa trên không trung. 베트남에서도 올라오고 Đặc biệt là ở Việt Nam cũng vậy, chúng ta sẽ gặp Chúa trên không trung. 할렐루야. 거기서 호련히 변화할 것입니다. Tất cả đều sẽ được biến đổi. 우리는 그런 소망을 가지고 삽니다. Chúng ta đang sống với một hy vọng như vậy. 거기에는 내 아내가 거기에 가서 내 아내가 아닙니다. 내 부인이 아니라고. 그때는 Mặc dù bây giờ là mình có vợ đó, nhưng mà lúc mà biến đổi rồi chưa chắc cái người đó là vợ mình. 여러분 남편하고 천국 가서 만나고 싶으세요? Quý vị có muốn gặp lại vợ hoặc là chồng của mình trên thiên đàng không? 와!
나는 천국 가서 부인을 안 만나고 싶은데 Tôi thì đâu có muốn gặp lại vợ tôi trên thiên đàng đâu. 왜요? 또 거기 가서 부인하고 같이 살으라고 하면 난 천국 안 갈 것 같은데 Tôi mà tôi tưởng tượng nếu mà tôi mà gặp vợ tôi trên thiên đàng, chắc thôi Chúa cho con đừng lên thiên đàng cũng được. 천국 가서도 그렇게 내 말 안 듣고 그러면은 거기서 같이 살겠어요? Mình có thật sự là muốn gặp lại vợ chồng mình ở trên đó không ta? 가서 같이 살고 싶으세요? Muốn sống với vợ mình ở trên đó không ạ? 베트남 사람들은 참 남자들이 훌륭한 것 같습니다. Tôi cảm thấy những người đàn ông của Việt Nam rất là vĩ đại, rất tuyệt vời. 한국에서는 천국 가서 자기 부인하고 같이 살고 싶은 사람 손 들으라고 하면 한 명도 손 안 듭니다. Tôi cũng hỏi cùng một câu hỏi này ở bên Hàn Quốc á. Tôi hỏi là quý vị sau khi về thiên đàng ai muốn sống cùng với vợ mình giơ tay? Không ai giơ tay cả. 나도 살고 싶지 않습니다. 한국 와이프가 성격이 안 좋아요? 한국 와이프가 성격이 안 좋아서. 한국 와이프가 성격이 안 좋아서 그러냐고 묻습니다. Câu hỏi là tại vì cái tính tình của mấy bà Hàn Quốc không ổn lắm nên là mấy ông không dám giơ tay hay sao ạ? 한국 사람들이 아주 베트남 여자들을 굉장히 좋아합니다. Nói chung là quý vị phải biết một điều là những người nam Hàn Quốc rất là thích những người nữ Việt Nam. 그래서 베트남 여자들하고 굉장히 결혼을 많이 합니다. Nên là quý vị thấy cái kết hôn quốc tế giữa Hàn với Việt là rất là nhiều. 우리 교회도 베트남 여자들이 많이 있습니다. Ở hội thánh của chúng tôi có rất là nhiều người nữ. 제가 물어봐요. 베트남 Việt Nam. 여자가 뭐가 좋으냐 이렇게 물어봅니다. Vậy thì trong hội thánh tôi là có những cặp vợ chồng mà nam Hàn nữ Việt á, thì tôi hỏi là tại sao lại thích con gái Việt đến vậy? 비밀입니다. Bí mật cho quý vị, tôi kể quý vị đừng kể ai. 베트남 여자들이 예쁘다는 것입니다. Cái lý do họ bảo là bởi vì con gái Việt Nam rất là xinh đẹp. 조심하세요. 조심하시라고. Nên là thầy phải cẩn thận. Cẩn thận đi. 부인 한국 사람한테 다 뺏깁니다. Đừng có lấy trúng vợ Hàn Quốc nha. 그리고 베트남 여자들이 굉장히 부지런하다고 그럽니다. Và tôi cũng được nghe nói là những người nữ của Việt Nam rất là cần cù, rất là chăm chỉ, rất là siêng năng. 무엇이든지 일을 잘한대요. Những người nữ Việt Nam mà làm công việc gì cũng làm rất là giỏi. 애기도 잘 낳고. 애기도 잘 낳고. Thứ nhất là giỏi trong việc sinh con. 네 명밖에 안 돼요. 네 명밖에 없어. 4명밖에. 그래서 이 사탄이 와가지고 우리에게 죽음을 주었는데 예수님은 이 세상에 오셔가지고 여러분과 저에게 영생을 주었습니다. Vậy thì quay lại khi mà ma quỷ đến và nó khiến cho chúng ta rơi vào trong sự chết, và Chúa Giêsu phải đến để ban cho chúng ta sự sống đời đời của Ngài. 우리의 그때 가서는 모든 것이 다 아름다울 것입니다. Và khi chúng ta trở lại với Chúa thì mọi thứ đều trở nên rất là đẹp đẽ, rất là tuyệt vời. 나는 어렸을 때 다리를 다쳤습니다. Cái chân của tôi thì tôi bị thương từ lúc mà tôi còn nhỏ. 그래서 이렇게 걸어가면 이렇게 기우뚱 할 때가 Nên là 많이 tôi thấy 있습니다. là khi mà tôi đi nó bị khập khiễng á, chứ tôi cũng không đi được nó thăng bằng như bình thường. 그런데 하나도 부끄럽지 않습니다. Nhưng mà tôi không cảm thấy xấu hổ vì điều này. 왜냐하면 천국 가면은 내 다리가 온전해질 것을 믿기 때문에 Bởi vì 그렇습니다. tôi tin là khi mà tôi được cất lên, được trở về thiên đàng thì Chúa sẽ biến đổi thân thể tôi trở nên nó trọn vẹn hơn. 여러분 그거 믿으시죠? Chúng ta tin điều này đúng không ạ? 할렐루야. Amen. 우리는 그거 믿습니다. Chúng ta phải nói là chúng ta thật sự tin vào Ngài. 사탄이 와가지고 마귀와 우리 인간을 연합을 딱 시켜놨습니다. Ma quỷ nó đến, nó khiến cho chúng ta trở nên yếu đuối hơn. 그래서 하나를 만들어 놨습니다. 하나. Nhưng mà Chúa đến, Chúa khiến chúng ta được trở nên một, chúng ta không bị phân cách khỏi Ngài. 그래서 마귀는 사람을 찾아와가지고
자기하고 같이 살자고 그럽니다. Nhưng mà ma quỷ nó đến, nó gây chia rẽ và nó muốn chúng ta thuộc về nó. 그래서 전 세계를 다녀보면 Và khi chúng ta đi khắp thế giới, chúng ta sẽ thấy 반드시 어떤 나라나 있는 것이 있습니다. bất kỳ ở quốc gia nào cũng sẽ có. 집집마다 보면은 화단이 있습니다. 꽃을 키우는 Rồi mỗi nhà đều có những cái bàn thờ, 화분이 있습니다. rồi có harmony, 예. những ông Phật. 예. 이건 아프리카에도 있습니다. Rồi ở bên châu Phi cũng vậy, cũng có những cái 미국에도 hộp tượng. 있습니다. Thậm chí nhiều khi ở Mỹ, ở những cái vùng nông thôn cũng có. 한국에서도 아주 가난한 집에도 보면은 집집마다 꽃을 키웁니다. Mùi không? 꽃. Cột gì 예, á? 예. Và khi mà đi đến những cái vùng nông thôn của Hàn Quốc thì mình thấy là những cái nhà đó sẽ thường trồng hoa. 나는 그런 생각을 합니다. Và khi mà tôi nhìn thấy mọi điều trên thế giới này, tôi bắt đầu suy nghĩ 아마도 에덴 동산을 인간이 잃어버리고 그 에덴 동산의 꽃을 마음속에 그리워하면서 그 꽃을 키운다고 생각을 합니다. và khi tôi thấy có nhiều nơi trồng những cái bông hoa đẹp thì tôi nghĩ rằng là chắc con người rất là tiếc những bông hoa ở trong vườn Eden, bởi vì đã đánh mất nó, nên con người mình muốn gọi là tái hiện lại cái lúc đó, nên là trồng những cái hoa cỏ rất là đẹp đẽ. 인간 속에 마귀가 자기와 하나를 만들어 놓았기 때문에 어느 나라를 가든지 다 우상을 섬깁니다. Và mình thấy rằng ma quỷ nó muốn chúng ta không thuộc về Chúa nhưng thuộc về nó, nên là ở khắp mọi nơi trên thế giới đều có thần tượng. 어떤 사람은 뱀을 섬기는 나라도 있고 뱀. Có những đất nước thì thờ những con rắn, 어떤 사람은 호랑이를 섬기는 나라도 những 있고 đất nước thì thờ những con hổ. 저 인도 같은 나라는 소를 섬깁니다. Rồi ở bên Ấn Độ thì thờ con bò. 소가 지나가면은 Mỗi lần mà con bò mà đi ngang qua, 아 손님 어서 지나가십시오 rồi 하고 phải 절을 dừng 합니다. lại ha, phải cúi xuống quỳ lại nó, chào nó để cho nó đi qua. 소고기도 먹지 않습니다. Họ cũng không có ăn thịt bò. 어떤 선교사님이 오셔가지고 Có một vài cái giáo sĩ khác, 아 목사님 소를 먹을 수 있는 소고기가 있답니다. họ giới thiệu là có những cái món thịt bò rất là ngon. 아 소를 먹을 수가 없는데 Nhưng mà rõ ràng ở những cái nơi đó thì mình không được ăn bò. 저 계곡에서 소가 낭떠러지로 떨어지는 소는 먹을 수 있답니다. 낭떠러지에서 소가 밑으로 떨어진 소. Đó là có những cái con bò mà ở trên núi mà nó rớt xuống á, ở chát đó thì có thể ăn được. 그래서 사람들이 소를 먹고 싶으면 Đây là mỗi lần mà con người muốn ăn thịt bò á, 낭떠러지 높은 데 데리고 올라가 họ 가지고 sẽ dẫn nó lên trên những cái vùng núi cao cao một chút, 살짝 밀어버립니다. rồi xô nó xuống. 아 그래 낭떠러지에 떨어진 소는 먹을 수 있다고 하니까 Bởi vì họ quan niệm rằng là nếu mà rơi từ một cái nơi cao xuống á, thì được phép ăn. 어떤 사람들은 코끼리를 자기의 신으로 섬깁니다. Có nhiều người họ thờ con voi nữa. 어떤 사람은 바위를 놓고 섬깁니다. 바위. 큰 돌. Rồi có nhiều người họ thờ hòn đá nữa. 왜 이렇게 섬길까요? Tại sao con người lại cứ thờ những cái thứ như vậy? 사탄이 이 세상에 와가지고 Bởi vì ma quỷ đã đến. 사람과 하나를 만들어 놨습니다. Nó muốn cướp đến con người đứng về phe của nó. 그래서 누구든지 간에 둘 중에 하나입니다. 하나님을 섬기든지 사탄을 섬기든지 둘 중에 하나를 섬기는 Vậy 것입니다. thì có hai con đường để con người có thể lựa chọn. Một là thờ lại Đức Chúa Trời và hai là thờ lại thần tượng. 여러분은 누구를 섬깁니까? Tôi muốn hỏi quý vị đang thờ lại ai à? Ha나님. 살아계신 하나님을 섬깁니다. Chúng ta đang thờ lại Đức Chúa Trời hằng sống đúng không ạ? 할렐루야! 하나님이 여러분을 사랑하셔서 Bởi vì Đức Chúa Trời yêu mến chúng ta, 여러분을 택하셔서 Ngài đã lựa chọn chúng ta. 눈으로도 보지 못하고 Đó là những điều mà mắt chưa thấy, 귀로도 듣지 못하고 tai chưa nghe, 마음으로 생각지 và 못했던 lòng ta 것을 chưa nghĩ đến. 하나님께서 여러분에게 축복으로 주신 것입니다. Và Ngài cũng đã ban phước của chúng ta rồi. 마귀는 선악과를 따먹을 때 Khi mà con người nghe lời cám dỗ của ma quỷ và ăn trái cấm, 인간 속에다가 자아를 심어버렸습니다. và nó để vào trong lòng con người một cái gọi là cái tôi. 그래서 내가 최고가 되어야 됩니다. Bởi vì chính cái tôi đó con người luôn muốn mình là nhất. 여러분의 최고가 누굽니까? Cứ khi mà quý vị hỏi một cái người nào mà người 세상 nào là giỏi nhất, 사람들은 tốt nhất, 자기가 최고가 돼야 됩니다. lúc nào mình cũng muốn trở thành phiên bản tốt nhất của mình. 나보다 옆에 이쁜 사람이 있으면 안 됩니다. Mình không chấp nhận được một người khác đẹp hơn mình. 여러분 나보다 공부 잘하는 사람이 옆에 있으면 안 됩니다. Mình không thích ai đó học giỏi hơn mình. 막 그러면 질투심이 Bắt 일어납니다. đầu có những sự ganh ghét, cạnh tranh lẫn nhau.
한번 또 다시 한번 나와 보세요. 부부간에 우리 목사님 부부간 네, 제일 tôi- 젊으시니까. Thôi tôi mời lại ông bà Nè. mục sư Phong lên đi ạ. Ông bảo bởi vì 지금 trẻ. 여기 목사님이 아주 훌륭하십니다. Tôi thấy ông bà mục sư rất là tuyệt vời. 이분은 이분은 천국을 가서도 부인하고 같이 살겠다고 아까 그랬습니다. Bởi vì tuyệt vời là tại sao? Bởi vì hồi nãy tôi hỏi là khi mà về thiên đàng ai muốn gặp lại vợ mình á thì ông mục sư Phong giơ tay. Dạ. 근데 부인이 옆에 있으니까 참 마음씨가 좋게 보입니다. Chắc là người vợ có một cái ánh nhìn rất là tốt về người chồng của mình là ông mục sư. Dạ, dạ, dạ. 어. 근데 저 부인이 말입니다. 남편이 이제 또 다른 어떤 여자가 하나가 있습니다. Ví dụ như ở kế bên ông mục sư có một cái người nữ khác đẹp hơn đi. 그러면은 그 여자를 보고 부인보다 더 예쁜 여자예요. Tôi ví dụ nha, cái người nữ đó đẹp hơn bà mục sư. 아 그러면은 이 부인이 예쁜 여자를 보면 어떻게 즐거워해야 될 거 아닙니까? Vậy thì có một cái người nữ đẹp hơn mình xuất hiện gần chồng mình thì xin hỏi là bà mục sư có nên vui hay là nên buồn ạ? 나보다 예쁜 여자가 있으니까 즐거워해야 되겠지요. Đáng lẽ có người đẹp hơn mình nhìn thấy thì mình phải vui bởi vì cái đẹp đó chứ. 이 마음씨 착한 우리 사모님이 이걸 보고 즐거워할까요? 막 심통이 날까요? Nhưng mà quý vị đoán xem mà trong lòng bà mục sư ra sao ạ? Có vui hay là buồn đó ạ? 왜 그럴까요? Tại sao ạ? 이유가 뭘까요? Lý do là gì ạ? 사탄이 우리 사모님의 마음에다가 내 자아를 심어놨습니다. Bởi vì trong lòng chúng ta vốn đã có cái tôi, bởi vì con người đã phạm tội ngay ban 그래서 đầu. 사모님일지라도 Cho dù là bà mục sư đi chăng nữa 내가 최고가 되어야 되는 thì 것입니다. mình vẫn phải hơn, không được ai đẹp hơn. 자, 제가 우리 목사님하고 둘이 같이 서 있습니다. Ví dụ ở trên đây ông bà mục sư đứng ở trên đây với tôi. 근데 우리 와이프가 여기 와서 앉아 Ví 있습니다. dụ như ở dưới đây vợ tôi đang ngồi dưới đây đi. 근데 앉아 있으면서 이 목사님을 쳐다보면서 Rồi vợ tôi thì nhìn ông mục sư Phong. 참 보니까 참 젊고 멋있다. Với lòng vợ tôi buộc miệng khen ôi ông mục sư Phong trông đẹp trai quá. 자꾸 앞에 앉아가지고 이 목사님 보면서 아이고 참 젊고 멋있다 이렇게 자꾸 이야기를 합니다. Và vợ tôi ngồi trước mặt tôi mà tôi đứng ngay đây mà cứ nhìn lên mục sư Phong bảo mục sư trông rất là đẹp trai, rất là ngầu, rất là tuyệt vời. 집에 가서도 잠을 자면서 그 목사님 참 젊고 멋있다 Rồi 그렇게 tối 이야기합니다. về tôi nằm với vợ tôi mà vợ tôi vẫn nói là anh ơi ông mục sư Phong vẫn rất là đẹp trai. 그러면 내가 좋을까요? 아니면은 화가 날까요? Rồi quý vị nghĩ sao bây giờ tôi nên vui hay nên buồn ạ? 들어가! Thôi ông mục sư về đi ạ. Cảm ơn bà mục sư. 바로 사탄이 우리 마음속에다가 내가 최고가 되어야 된다는 그 자아를 심어버린 것입니다. Tôi ví dụ vui như vậy nhưng mà chúng ta phải biết được rằng là trong lòng chúng ta đều có những cái tôi. 근데 주님이 오셨습니다. Nhưng mà khi Chúa đến, 예수님께서 우리 안에 오셔가지고 Ngài đến ở trong lòng chúng ta. 우리는 예수님이 나의 최고가 되었습니다. Và khi đó Chúa Giêsu chính là nhất ở trong lòng của mình. 내가 예수님을 위해서 살고 싶습니다. Và chúng ta muốn sống cho Chúa hơn. 내가 예수님을 위해서 죽고 싶습니다. Chúng ta cũng có thể hy sinh cho Chúa. 내가 가지고 있는 모든 것을 주님을 위해서 드리고 Và 싶습니다. chúng ta muốn dâng hết tất cả mọi điều của mình lên cho Chúa, bởi vì Chúa đang là nhất trong lòng của chúng ta. 그렇게 믿습니까? Chúng ta có như vậy không ạ? 인간이 선악과를 따먹을 때 바로 이 사탄이 인간 속에다 이걸 심어버린 것입니다. Khi mà Adam về vai ăn trái cấm thì ma quỷ đã để vào trong lòng con người cái tôi rất là lớn. 애굽에는 바로 왕이 있었습니다. Và chúng ta biết là vua Pharaoh ở Ai Cập. 그런데 그 바로 왕이 그 애굽에서 하나님께서 모세를 보낼 때에 10가지 재앙을 내립니다. Và Chúa Ngài bảo là hãy thả dân sự của Ngài để cho họ đi. Nhưng mà ông vua Pharaoh đã không chịu và Ngài đã giáng những tay vạ. 여러분 피에다도 재앙을 내립니다. Rồi tay và nước biến thành máu. 나일강이 피가 됐습니다. Nước sông Nin và các nguồn nước khác đều biến thành máu. 왜 그랬을까요?
Tại sao như vậy ạ? 나일강의 사람들이 그 나일강에 가서 제사를 지냅니다. Bởi vì sao? Bởi con người hay đem những cái của lễ ra ngay sông Nin để dâng. 우리에게 곡식을 이 나일강이 우리를 풍요롭게 해주었다. Dâng cái thần sông để rồi cái phù sa của nước sông đó nó tưới tiêu để rồi trồng trọt được mùa. 농사를 잘 지켜 해주었다. Để họ trồng trọt được vụ được mùa. 여러분 이 앞에 사이공에 큰 강이 하나 있죠? Ví dụ chúng ta có một cái sông Sài Gòn là sông rất là lớn đây. 그 강이 무슨 강입니까? 강. Và cái con sông lớn nhất của chúng ta tên là gì ạ? 메콩강? Sông Mekong hả? 너? 응. 그런데 그 강이 있는데 베트남 사람들이 그 강가에 가가지고 우리에게 고기를 주고 우리에게 좋은 농사를 짓게 해주셔서 감사합니다, 감사합니다. 제사를 지내면 돼요, 안 돼요? Vậy chúng ta có được phép đem cái của lễ ra để cúng để dâng cái thần sông để rồi thần sông giúp đỡ ông ta trồng được mùa không ạ? 하나님은 말씀하십니다. Ở đây Chúa đã nói. 그 나일강이 너희에게 복을 주는 것이 아니다. Đây chính là lời phán của Chúa dành cho người Ai Cập và cho họ biết rằng là thần sông này không giúp gì được cái người. 그래서 그 나일강을 물을 피로 만들어 버린 Vì 겁니다. thế nên là Ngài biến nước sông này trở thành máu. 애굽에는 개구리가 많이 있었습니다. Rồi ếch nhái nữa. 파리가 많이 있었습니다. Rồi muỗi. 메뚜기가 많이 있었습니다. Rồi cào cào châu chấu. 그런데 그것이 와서 농사를 해칩니다. Tất cả những thứ đó sẽ phá hoại mùa màng của họ. 그러니까 거기다 제사를 지냅니다. Bởi vì sao? Bởi vì họ cũng hay dâng của tế lễ để dâng. 하나님은 말씀하십니다. Đó cũng chính là lời cảnh cáo của Chúa. 이것은 아무것도 아니라는 Tất cả những 것입니다. thứ này không là gì đối với ta cả. 개구리가 아무것도 아니다. Những cái thần ếch nhái, thần muỗi, 파리가 아무것도 아니다. châu chấu này cũng không là gì cả. 누가 참 하나님이십니까? Ai mới đúng là Đức Chúa Trời thật. 여호와 그분이 참 하나님이십니다. Và Ngài muốn cho họ biết rằng Giê-hô-va Đức Chúa Trời chính là Đức Chúa Trời thật mà họ nên thờ lại. 할렐루야. 그래서 하나님께서는 그것에 재앙을 내린 Và 것입니다. Chúa đã giáng những tai vạ như vậy xuống. 이거는 Ai Cập. 아무것도 아니다. Tất cả những thứ đó không là gì đối với Ngài. 할렐루야. 이건 아무것도 아니다. Tất cả những thứ đó không là gì đối với Đức Chúa Trời. 제 친구가 일본에 있습니다. 일본에. 응. Tôi có những người bạn ở Nhật Bản. 아까 나하고 같이 친구 하자고 한 친구가 있습니다. Giống cái người mà lúc nãy mà bảo tôi làm bạn với ổng đi đó. 근데 일본 사람들은 귀신을 800만 귀신을 섬깁니다. 800만 개. Tôi nghe nói là người Nhật thờ tới hơn 800 cái thần tượng lận. 뭐든지 귀신입니다. Cái gì cũng là quỷ thần hết á. 뭐든지 신을 섬깁니다. Cái gì cũng là thần. 어린 아이들도 그러니까 학교에서 그렇게 배웁니다. Đây là những điều mà đứa trẻ được học ở trường. 유치원에서도 그렇게 배웁니다. Rồi học ở trên YouTube cũng vậy. 그런데 그 아이들이 조그마한 돌에다가 뭘 새겨놓고 그걸 무서워합니다. Có những cái đứa trẻ mà nó sợ một cái cục đá nhỏ xíu đây, nó bảo đây là quỷ thần, nó cũng sợ. 그래서 목사님이 그 돌을 그 우상 돌을 갖다가 그 아이의 그 고추 밑에다가 내놓고 여기다 오줌을 싸라 이렇게 얘기를 했답니다. 예? 오줌 싸라고 거기다가 그 우상 앞에다 우상 들고. Bắt đầu ông mục sư mới cầm cái hòn đá lên. 이건 아무것도 아니다. Ông mục sư giải thích đây không là gì hết. 이건 돌이다. Cái này chỉ là đá thôi. 여러분 그렇게 믿습니까? Và hỏi con có tin không? 여러분도 믿으세요? Quý vị có tin không? Chỉ là đá thôi. 그런데 애굽 사람들이 애굽에 살고 있던 이스라엘 백성들이 애굽에서 나오지를 않습니다. Nhưng quý vị tin thôi chứ những người ở Ai Cập họ đâu có tin. 하나님께서는 그들을 애굽에서 구원하기를 원하셨습니다. Dân sự của Chúa vẫn đang còn ở trong Ai Cập và Ngài muốn cứu dân sự của Ngài ra ngoài. 그런데 다른 것으로는 나올 수가 없습니다. Nhưng mà họ chưa thể ra được bởi vì vua không cho đi. 거기서 나올 수 있는 길은 한 가지 길밖에 없습니다. Và cái con đường để dân sự có thể đi ra ngoài chỉ có duy nhất một con đường mà thôi. 하나님은 이스라엘 백성들에게 모세를 통해서 Đó 말씀하셨습니다. là Ngài sử dụng Môi-se là tôi tớ của Ngài. 어린 양을 잡으라고 했습니다. Ngài bắt là hãy bắt một con chiên. 그리고 그 어린 양의 피를 바깥 집안에다가 문설주에다 바르라 그렇게 말을 Lấy 했습니다. huyết và hãy bôi lên cửa. 그래서 어린 양을 잡아가지고 문설주에다 발랐습니다. Và họ đã làm theo và đã bôi lên cửa. 하나님께서는 그날 밤에 그곳에 임하셔서 그 피가 있는 곳은 그냥 넘어갔습니다. Vậy thì nơi nào mà có bôi huyết lên cửa thì thần của sự chết sẽ đi qua.
유월절이라는 말이 무슨 말입니까? Cái lễ vượt qua đó nó có ý nghĩa gì ạ? 넘어갔다는 말입니다. Chỉ đơn giản là y như cái tên của nó là đi qua. 하나님의 심판이 넘어갔다는 Hay là 말입니다. vượt qua khỏi sự phán xét của Đức Chúa Trời. 하나님의 진노가 넘어갔다는 Vượt qua 말입니다. khỏi cơn thịnh nộ của Đức Chúa Trời. 사랑하는 여러분, Quý vị ơi, 여러분이 애굽에서 나올 수 있는 길이 하나 있습니다. vậy thì con đường để quý vị ra khỏi Ai Cập cũng có một con đường 마귀의 duy nhất thôi. 손에서 나올 수 있는 길이 하나가 있습니다. Có duy nhất một con đường để quý vị có thể chiến thắng được ma quỷ thôi. 그 길은 한 가지 길밖에 없습니다. Chỉ có duy nhất và đúng một con đường này mà thôi. 그 길은 오직 예수의 길밖에 없습니다. Đó chính là Chúa Giêsu là con đường duy nhất của chúng ta. 예수의 피의 보혈밖에 없습니다. Chỉ có bởi dòng huyết của Chúa Giêsu mới cứu chúng ta ra khỏi được mà thôi. 믿으십니까? Chúng ta có tin không ạ? 마귀를 이길 수 있는 것은 예수의 십자가의 보혈밖에 없습니다. Cái vũ khí duy nhất để chiến thắng được ma quỷ đó là Chúa Giêsu, huyết của Ngài và thập tự giá mà thôi. 예수님의 피 앞에 마귀는 무서워합니다. Ma quỷ nó phải khiếp sợ trước dòng huyết của Chúa Giêsu. 마귀로부터 오는 모든 것들은 예수의 십자가의 보혈로 인해서 물러가게 되어지는 것입니다. Tất cả mọi quyền lực của ma quỷ cũng phải bị đánh đổ bởi huyết của Chúa Giêsu. 내가 어렸을 때 몸이 아팠습니다. Giống như tôi đã kể, lúc nhỏ thì tôi rất là hay đau bệnh. 우리 아버지 어머니가 예수 믿지 않았습니다. Lúc đó thì bố mẹ của tôi chưa có tin Chúa. 제가 어렴풋이 지금 기억이 나는 것이 있는데 Tôi vẫn nhớ rất là rõ cái thời mà tôi còn nhỏ. 저를 큰 마당에다가 이렇게 거기에다가 이렇게 뉘어놓고 Bắt đầu là bố mẹ tôi đem tôi đến những bà pháp sư á, những bà đồng bóng á, để tôi lên cái bàn. 동네 사람들이 그 농기구를 들고 Bắt đầu là những người nông dân xung quanh chúng tôi thì cầm những cái dụng cụ làm nông. 내 주위를 빙글빙글 Bắt đầu là 돌았습니다. đi xung quanh tôi vậy đó. 돌면서 낫을 들고 막 흔들고 Rồi bắt đầu là giơ những cái đồ mà họ cầm trên tay lên. 곡괭이를 가지고 막 흔들고 Họ vẫy cờ. 그리고 나는 거기에 누워 있었습니다. Tôi thì vẫn nằm ở giữa. 귀신을 쫓아내는 것입니다. Họ đang đuổi quỷ đấy ạ. 내 병이 귀신을 통해서 왔다고 우리 엄마 아버지는 믿었습니다. Bố mẹ tôi tin là cái căn bệnh của tôi đến từ ma quỷ. 그러나 내가 예수님을 믿게 되었습니다. Và đến một ngày tôi được tin Chúa. 우리 아버지 어머니가 예수를 믿게 되었습니다. Và đến bố mẹ tôi cũng được tin Chúa. 우리 형제들이 예수를 믿게 되었습니다. Đến anh tôi tin Chúa. 우리가 사탄에게 속은 것을 알았습니다. Và chúng tôi biết được rằng là những điều này đến từ ma quỷ, đến từ 근데 Satan. 거기서 빠져나오는 것은 너무나 힘들었습니다. Thật sự rất là mệt mỏi để chúng tôi có thể ra khỏi cái quyền cai trị của ma quỷ. 너무나 무서웠습니다. Và thật sự chúng tôi đã rất là sợ hãi nó. 그러나 예수님의 십자가의 보혈을 믿고 Nhưng mà chúng tôi tin vào dòng huyết của Chúa Giêsu. 그 십자가의 보혈을 의지하고 Chúng tôi nương cậy vào dòng huyết của Chúa Giêsu đã đổ trên thập tự giá. 예수의 피로 말미암아 Chúng tôi tin chắc rằng bởi huyết của Chúa Giêsu, 내가 그 애굽에서 나올 수가 있었던 것입니다. gia đình chúng tôi có thể ra được khỏi Ai Cập và quý vị cũng vậy. 할렐루야. 여러분들은 하나님의 축복을 받은 것입니다. Quý vị sẽ nhận được ơn phước của Ngài. 믿습니까? Quý vị có tin là mình sẽ được phước không ạ? 여러분이 지금까지 마귀를 섬겼는데 Từ đầu đến giờ, nếu có ai chúng ta vẫn còn đang thờ lại ma quỷ, 이제는 마귀를 끊어버리고 nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ cắt đứt tất cả mọi thần tượng trong đời 내가 sống của mình. 마귀와 이제는 절교하고 Chúng ta không còn thờ lạy nó nữa. 내 자녀들에게 그걸 물려주지 아니하고 Chúng ta cầu nguyện rồi, cái quyền lực của ma quỷ không cai trị trên con cái của mình. 내 가정과 내 자녀들이 하나님을 섬길 수 있는 것 이것은 얼마나 큰 축복인지 모릅니다. Cái việc mà chúng ta tin Chúa, con cái của chúng ta tin Chúa, đó là một cái ơn phước rất lớn mà chúng ta đã nhận rồi. 나는 그것을 끊어버렸습니다. Nhưng mà chúng ta đừng có cắt đứt đi cái ơn phước đó. 우리 자녀들에게 그걸 전달해 주지 않았습니다. Nếu như chúng ta không truyền đạt, không truyền giáo về Chúa cho con cái của chúng ta, 우리 형제 자매들은 그 모든 걸 다 끊어버렸습니다. nếu như chúng ta không có truyền rao danh của Ngài cho những anh chị em của mình, 그래서 우리는 애굽의 바로의 임금의 손에서 나올 수가 있었던 것입니다. nếu như vậy thì chúng ta đâu có ra khỏi Ai Cập được. 여러분도 나오시기를 주의 이름으로 축원합니다. Và tôi chúc phước cho thầy chúng ta sẽ ra khỏi Ai Cập ạ. 예수의 보혈의 피를 의지하십시오. Và đặc biệt là chúng ta phải nương cậy vào dòng huyết của Chúa Giêsu đã đổ ra. 두려워하지 마십시오. Tin vào sự ban ơn của Ngài. 여러분 담대하십시오. Hãy dạn dĩ, hãy tin cậy. 여러분 그렇게 믿습니까? Chúng ta có tin vào Ngài được không ạ? 할렐루야. 어머니가 그것을 믿고 내 자식들에게 여러분이 예수님을 전달해 줄 수 있다면은
여러분은 여러분의 가정을 가나안 땅으로 이끄는 놀라운 앞선 사람이 될 것입니다. Tôi tin chắc rằng chúng ta sẽ là những người đi đầu, là những người sẽ truyền giáo cho con cái của mình, cho anh chị em, cho gia đình của mình. Rồi chúng ta cũng sẽ dẫn họ vào vùng đất Canaan giống với chúng ta. 우리는 하나님 앞에 이 시간 선포합시다. Chúng ta hãy cùng công bố trước mặt của Ngài. 사탄의 세력은 이제 예수의 이름으로 물러가라. Trong danh Chúa Giêsu Christ, quyền lực của ma quỷ phải lui đi. 떠나갈지어다. Phải lui đi. 우리 가정에서 Lui 떠나갈지어다. ra khỏi gia đình của chúng ta. 할렐루야. Amen. 이 시간에 주의 이름으로 선포하기를 Chúng ta 축원합니다. trong danh Chúa Giêsu Christ, chúng ta công bố rằng quyền lực của nó sẽ không có quyền trên gia đình chúng ta. 아멘. Amen. 아멘. 이걸 선포하시기를 바랍니다. Hy vọng là chúng ta sẽ công bố điều này mỗi ngày. 그 다음에 내가 예수 믿고 나니까 Và sau khi mà chúng tôi tin Chúa rồi, 두려움이 생깁니다. chúng tôi cũng có một cái sự sợ hãi. 야, 내가 이렇게 예수 믿으면 Nếu bây giờ mình tin Chúa, 마귀가 우리 집안을 뒤집으면 어떻게 할까? ma quỷ nó sẽ đến tấn công cái nhà của mình thì sao? 우리 한국에 그렇게 생각하는 사람들이 많이 있었습니다. Ở Hàn Quốc có rất nhiều người suy nghĩ như vậy. Nếu như mà họ tin Chúa, họ 그러나 sợ ma quỷ 걱정하지 sẽ phá 마십시오. gia đình của họ, nên là họ rất là lo lắng. 이스라엘 백성들이 애굽에서 나오니까 Khi mà dân sự rời khỏi Ai Cập, 하나님이 불기둥과 구름기둥을 Đức 보내주었습니다. Chúa Trời đã ban cho họ có trụ mây và trụ lửa. 여러분 믿습니까? Chúng ta có tin là khi mình bước ra thì Chúa cũng sẽ bảo vệ mình như vậy không? 구름기둥이 무엇입니까? Trụ mây nó có ý nghĩa gì ạ? 이 구름기둥은 말씀의 구름기둥입니다. Trụ mây nó giống như là lời của Ngài được ban phát cho chúng ta. 여러분이 그 마귀의 손에서 나오면 Khi mà chúng ta đã ra khỏi bàn tay của ma quỷ rồi, 여러분이 교회를 통해서 목사님을 통해서 성경을 통해서 말씀을 가지고 하나님께서는 여러분을 인도해 주실 것입니다. tin chắc rằng chúng ta sẽ đến hội thánh thông qua sự hướng dẫn của hội thánh, thông qua sự hướng dẫn của mục sư, và chúng ta sẽ được dẫn dắt, sẽ được bảo vệ trong những ngày tới. 그래서 끊임없이 여러분은 교회 와서 성경 말씀을 들으십시오. Nên là chúng ta hãy đến hội thánh để được lắng nghe lời của Ngài. 집에서 성경을 끊임없이 읽으십시오. Ở nhà cũng vậy, chúng ta cứ đọc lời Chúa một cách không ngừng nghỉ. 말씀을 통해서 하나님은 여러분을 인도해 주실 것을 나는 확실하게 믿습니다. Bởi vì chúng ta phải chắc chắn được rằng là lời Chúa chính là sự chỉ dẫn cho đời sống của chúng ta. 여러분 그렇게 믿습니까? Quý vị có tin là lời Chúa là chỉ dẫn cho đời sống của chúng ta không ạ? 나는 매일 말씀을 읽었습니다. Mỗi ngày thì tôi đều đọc Kinh Thánh. 제가 성경 읽는 방법을 말씀을 드리겠습니다. Tôi đọc Kinh Thánh, tôi đọc đi đọc lại. 여러분이 어린 시절부터 저같이 성경을 읽으면 좋겠습니다. Tôi mong là chúng ta ngay từ tuổi chúng ta 나는 còn trẻ hãy đọc Kinh Thánh 목사님으로부터 đi ạ. 성경을 읽는 방법을 배웠습니다. Và tôi cũng học được cái cách để đọc Kinh Thánh. 오늘 성경을 창세기부터 1장부터 5장까지 읽었습니다. Ví dụ như buổi ngày hôm nay thì tôi đọc Sáng Thế Ký đoạn 1 đến đoạn 5. 내일 5장부터 10장까지 읽습니다. Ngày mai từ đoạn 6 tới đoạn 10. 근데 5장부터 10장 읽지 않았습니다. Nhưng mà tôi không có đọc như vậy. 오늘 1장부터 5장을 읽고 Hôm nay tôi đọc từ đoạn 1 tới đoạn 5. 내일은 1장부터 10장까지 읽는 겁니다. Ngày mai tôi lại đọc từ đoạn 1 tới đoạn 10. 모레는 1장부터 15장까지 읽는 Rồi 겁니다. ngày mốt tôi đọc từ đoạn 1 tới đoạn 15. 이해를 하셨습니까? Quý vị có hiểu cái cách đọc của tôi không ạ? 아멘. 그래서 성경을 1장부터 창세기까지 50장까지 딱 읽으면 Nếu quý vị cứ đọc như thế từ đoạn 1 tới đoạn 50 của Sáng Thế Ký, 여러분이 그렇게 성경을 읽다가 보면은 quý vị đã đọc thử rồi, quý vị sẽ thấy. 성경책을 보지 않고도 성경책을 보지 않고도 Ví dụ quý vị không nhìn vào Kinh Thánh đi nữa, 창세기 1장, một khi mà đọc Sáng Thế Ký đoạn 1, 창세기 2장, Sáng Thế Ký đoạn 2, 창세기 3장, Sáng Thế Ký đoạn 3, 창세기 50장까지 tới đoạn 50. 눈에 선하게 나타납니다. Cái đọc như vậy là trong đầu quý vị sẽ 그래서 hình dung 저는, được cái nội dung từng đoạn. 저는 비행기를 탈 때에도 Khi mà tôi đi máy bay cũng vậy, 눈을 감고 성경을 읽습니다. tôi nhắm mắt lại và tôi nhớ lại nội dung từng đoạn. 뭐 영화 같은 거 보지 않습니다. Tôi cũng không có nhìn luôn. 성경을 오늘 창세기를 읽어야 되겠다. Ví dụ như ngày hôm nay tôi định là tôi sẽ phải đọc lại sách Sáng Thế Ký. 그럼 눈을 딱 감고 난 Tôi 다음에 nhắm mắt lại. 창세기 1장부터 50장까지 쭉 읽습니다. Cứ thế là những cái hình ảnh, những cái nội dung trong Sáng Thế Ký từ đoạn 1 tới đoạn 50 nó cứ lần lượt hiện lên trong đầu tôi như vậy. 마치 필름이 지나가는 것처럼 Giống như một cái thước phim đã trôi qua rồi á. 한 장 넘어가고 또 한 장 넘어가고 또 한 장 Giống như 넘어가고 tôi đang lật sách vậy á, cứ một từng trang lật qua và tôi nhớ được 그래서 cái nội dung. 요한계시록까지 읽습니다. Và cứ như thế đọc cho đến hết Khải Huyền.
그렇게 성경을 읽으면은 Và nếu quý vị đọc Kinh Thánh theo cách này, 그 성경 속에서 하나님께서는 여러분을 인도하신다는 tôi tin 것입니다. chắc rằng cái sự chỉ dẫn của Chúa sẽ đến trên đời sống của quý vị. 그리고 그 성경을 읽다가 중요한 성경 말씀은 Và khi đọc như vậy thì có những cái phần, những câu 여러분 Kinh Thánh quan trọng 암송을 해야 됩니다. thì chúng ta cũng cần phải học thuộc nữa. 특별히 여기에 목사님들 계십니까? Đặc biệt là ở đây cũng có rất là nhiều ông bà mục sư, đúng không ạ? 목사님들은 성경을 적어도 100번 이상은 읽어야 합니다. Và chúng ta phải biết rằng là mục sư là phải đọc nhiều hơn tín hữu bình thường gấp 100 lần. 성경의 전문가가 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành những chuyên gia của Kinh Thánh. 여러분 병원에 약국에 가면은 약사가 약을 지어줍니다. Giống như một cái người dược sĩ bán thuốc ở trong tiệm thuốc Tây. 감기약 그러면 감기약이 있는 데가 있습니다. Khi mà người bệnh cần thuốc cảm thì họ sẽ bóc trúng ngay thuốc 성경 cảm. 속에는 수많은 치료의 약이 들어 있습니다. Thì Kinh Thánh cũng vậy, chính là nhiều liều thuốc, ở mỗi nơi sẽ có những liều thuốc chữa những căn bệnh khác nhau. 목사님들은 전문적인 약사가 되어야 Vậy thì 합니다. lúc đó những người bệnh thì mục sư phải trở thành một cái nhà thuốc, một cái người chuyên gia về thuốc để kiếm những câu Kinh 성도가 Thánh để chữa 어려움이 lành. 생길 때에 성도가 어려움이 생길 때 Khi mà chúng ta có những cái sự khó khăn chẳng hạn, 성도가 아플 때에 khi mà tín hữu chúng ta gặp khó khăn hay là đau ốm hay bệnh tật 그 말씀이 능력입니다. thì chúng ta phải bóc trúng những cái lời đó là lời có năng lực để ban phát cho họ. 말씀의 구름 기둥이 여러분에게 나타납니다. Bởi vì lời Chúa giống như là trụ mây vậy, phải luôn ở cùng chúng ta, dẫn lối chúng ta. 우리 어린 청년들은 부지런히 성경을 읽으십시오. Đặc biệt là những người trẻ hãy chăm chỉ, hãy tích cực trong cái việc đọc Kinh Thánh. 그렇게 믿으십니까? Được không ạ? 아멘. 성령의 불기둥이 나타납니다. Thì Kinh Thánh ghi lại ha, trụ mây đã đến với dân sự của Ngài. 말씀의 구름 기둥이 나타나고 Lời chính là lời của Chúa. 성령의 불기둥이 나타납니다. Rồi cũng có sự hiện diện của Đức Thánh Linh nữa. 성령의 불기둥이 무엇입니까? Đó là trụ lửa. 성령께서 여러분을 인도하신다는 것입니다. Cũng là cái sự dẫn dắt chúng ta biết nơi để chúng ta cần phải đi. 여러분이 기도할 때에, Và khi chúng ta cầu nguyện, 여러분이 힘들고 어려울 때에, khi chúng ta gặp sự khó khăn, sự đau đớn nào đó, 여러분이 말씀을 읽을 때에 khi chúng ta đánh mất đi lời Chúa, 성령의 불기둥이 여러분에게 나타납니다. thì lúc đó cái sự hiện diện của Đức Thánh Linh chính là trụ lửa. 제 말을 잘 들어보세요. Quý vị phải nghe thật kỹ 내가 điều này. 예수를 믿고 난 다음에 Sau khi mà tôi tin Chúa rồi, 내가 예수를 믿습니까? 예수님이 나를 인도해 주십니까? 내가 예수를 믿어 갑니까? 예수님께서 나를 믿게 하십니까? chúng ta tự quyết định tin Chúa hay là Chúa Ngài giúp đỡ và khiến cho chúng ta tin Ngài ạ? 여러분이 여기에 오실 때 누가 여러분을 이곳에 오게 했을까요? Vậy thì cái việc quý vị đến đây, ai là đấng đã hướng dẫn và dẫn dắt quý vị đến đây? 여러분이 오고 싶어서 왔을까요? Có phải bởi vì quý vị quá là muốn đến đây nên quý vị đến không? 자, 천준환 목사님이 베트남에 왔습니다. Ví dụ như ông mục sư John Chu Nam đến Việt Nam đi. 내가 오고 싶어서 왔을까요? Quý vị nghĩ là bởi vì tôi muốn đến Việt Nam nên tôi đến hay sao ạ? 나 오고 싶지 않아요. Nói thiệt thì tôi không có muốn đến đâu. 내 마음은 절대 오고 싶지 않습니다. Lòng tôi là không muốn đến đâu. Thiệt đó. 그런데 이곳에 하나님이 나를 성령의 불기둥으로 가게 하신 것입니다. Nhưng mà bản thân tôi tin rằng với cái sự dẫn dắt của Đức Thánh Linh và tôi đã muốn đến đây và Ngài dẫn tôi đến đây. 여러분 내가 여기 온다고 해서 여러분이 비행기 표값 줍니까? Tôi đến đây có việc có trả tiền máy bay cho tôi không mà tại sao tôi phải đến? Đúng không ạ? 두리안 하나 사줍니까? Có ai mua sầu riêng cho tôi đâu mà tôi đến? Sao tôi đi đèo? 여러분들이 나를 무슨 뭐 저기 저 호텔 값을 줍니까? Quý vị đâu có trả tiền khách sạn cho tôi đâu đúng không? Tại sao tôi phải đến? 근데 내가 오잖아요. Nhưng mà tôi đã đến rồi mà đúng không? Tôi đứng đây rồi. 근데 왜 내가 옵니까? Thì tại sao tôi lại đến đây? 저 위에 계신 하나님이 성령을 통해서 나를 인도하셨기 때문에 여기 온 겁니다. Tôi tin chắc rằng là do Đức Thánh Linh của Ngài đã dẫn dắt tôi đến đây. 나는 가면서도 또 비행기 안에서 이렇게 말할 것입니다. 비행기 안에서 가면서 이렇게 말할 Cái 거라고. lúc mà tôi ngồi trên máy bay thì tôi vừa đi vừa suy nghĩ như vậy. 하나님 나 다시는 베트남 안 가요. Tôi mới nghĩ Chúa ơi, con không có đi Việt Nam nữa đâu. 그런데도 집에 가서 잠을 자려고 하면은 베트남에 가라 그럽니다. Nhưng mà cứ mỗi lần mà tôi về nhà và
Chúa lại phán trong đầu tôi là đi Việt Nam đi, hãy đi Việt Nam, con hãy đi Việt Nam. 나 돈 없어요. 그렇게 말합니다. Tôi bắt đầu tôi nói Chúa ơi con không có tiền. 언제 네 돈으로 살았냐? 그렇게 말합니다. 네 돈으로 살았냐? 하나님 주었지. Chúa mới hỏi tôi lại là con đang sống là bằng tiền của con kiếm hay sao mà con nói như vậy? 아멘. 나는 여러분이 부자가 되기를 바랍니다. Nhưng mà tôi vẫn mong vào quý vị là những người giàu có ở trong Chúa. 여러분의 자녀들이 부자가 되기를 Tôi 바랍니다. mong là con cái của quý vị sẽ trở thành những người giàu có. 어느 날 공항에서 만났는데 내가 어느 날 공항에서 여러분을 만났는데 여러분의 자녀들을 만났는데 Ví dụ như lỡ đâu tôi gặp quý vị, là gặp con quý vị ở đâu đó ở trong sân bay chẳng hạn. 앞으로 10년이나 20년 후에 만났는데 Biết đâu là 10 năm nữa tôi gặp lại quý vị. 아 그때 제가 이렇게 나이가 들어서 노인이 돼갖고 걸어가고 있을 때 Khi mà quý vị gặp lại tôi lúc đó tôi già rồi, bắt đầu tôi đi đủ cũ rồi. 여러분 가운데 젊은 청년들이 나를 알아보고 Bắt đầu có một cái người trẻ nào đó nhận ra tôi. 아유 뭐 목사님 Bắt đầu gọi tôi mục sư ơi. 안녕하십니까 Mục sư có khỏe không? 누구시냐고 Rồi bắt đầu tôi cũng hỏi là ai vậy? 아 베트남에서 제가 목사님한테 설교 말씀을 듣고 내가 그때 은혜를 Là 받았습니다. con đây là người mà đã được nghe một sư giảng ở Việt Nam và đã nhận được ơn phước rất là nhiều. 내가 그때 큰 부자가 그 뒤로 사업을 해서 부자가 되었습니다. Bây giờ con đã kinh doanh thành công và trở thành một gọi là đại gia rồi. 아 그러냐? Tôi hỏi ồ vậy hả? 커피 한 잔 사드릴게요. Cái bắt đầu người đó mới nói là thôi để con mua cho mục sư một ly cà phê. 그러면 내가 커피 먹을까요? 안 먹을까요? Quý vị nghĩ là tôi có uống ly cà phê đó không? 어떤 사람이 또 그럴 수도 있습니다. 목사님. Tôi mong là cũng sẽ có người nhận ra tôi trong những năm tới và cũng sẽ làm như vậy với tôi. 우리 베트남 집에 한번 가봅시다. Bắt đầu cũng rủ tôi mục sư ơi đến Việt Nam đi, lại tiếp tục và chia sẻ lời Chúa với chúng tôi. 목사님 여기서 편안하게 돌아가실 때까지 사세요. Mục sư hãy sống rồi bình an cho đến khi mục sư qua đời là được. 그런 사람이 나올지 누가 합니까? Đâu biết trước rồi đúng không ạ? Lỡ đâu có ai trong quý vị giàu có lên và tiếp đón tôi thì sao? 아까 그 돈 5불씩 줬는데 그 애들 어디 가버렸어요? Cái cậu bé nhỏ cho 5 đô sáng đã mất tiêu rồi. 할렐루야. 여러분 하나님께서는 말씀의 구름 기둥과 성령의 불 기둥으로 우리를 인도하십니다. Và chúng ta thấy là khi mà chúng ta đã ra khỏi Ai Cập dưới sự dẫn dắt của Ngài thì Ngài ban cho chúng ta có trụ mây và trụ lửa, chính là lời của Chúa và Đức Thánh Linh sẽ hướng dẫn đời sống của chúng ta. 여러분 그렇게 믿으십니까? Chúng ta có tin như vậy không ạ? 그들은 인도함을 받았습니다. Và chúng ta cũng đã nhận được sự dẫn dắt của Ngài rồi. 홍해 앞으로 인도함을 받았습니다. Rồi chúng ta cũng được Ngài dẫn đến. 그래서 이스라엘 백성들이 다 민족적으로 홍해를 Và 건넜습니다. Ngài dẫn dân sự qua khỏi biển đỏ. 여러분 그 홍해를 건널 때에 Khi mà đi qua biển đỏ, 배를 타고 건넜습니까? họ đi thuyền qua hay sao ạ? 홍해를 건널 때에 여러분 군함을 타고 건넜습니까? Hay là họ đi du thuyền lớn để họ đi qua ạ? 홍해가 물이 갈라졌습니다. Nhưng mà nước biển đã rẽ ra. 누가 그 일을 하셨습니까? Ai đã làm điều đó ạ? 하나님이 그 일을 하신 것입니다. Chính Đức Chúa Trời đã làm điều đó cho dân sự. 아멘. 자, 여러분, 그 홍해를 건넜는데 그 홍해가 무엇입니까? Thì biển đỏ nó đại diện cho điều gì? 물 속에 다 이렇게 건너갔습니다. Đó là đi qua trong nước. 이스라엘 백성들이 다 그 밑에 건너갔습니다. Dân sự đều đi ở giữa. 사도 바울은 이것을 이렇게 설명합니다. Và chính Phaolô đã giải thích cái điều này như thế này. 이스라엘 민족이 다 같이 하나님 앞에서 세례를 받았다고 말합니다. Phaolô giải thích cái điều này giống như là phép báp têm vậy. 이스라엘 민족이 민족적으로 홍해를 건너면서 세례를 받은 것입니다. Có nghĩa là toàn bộ dân Israel được làm phép báp têm một cách gọi là cả dân tộc mà đi qua, có nghĩa được làm phép báp têm. 세례가 무엇입니까? Về cái phép báp têm đó nó có ý nghĩa gì? 여러분이 세례를 받으셨는데 Chúng ta đều đã nhận phép báp têm hết rồi. 어떤 사람은 머리에다가 약식 세례를 받고 Có nhiều người họ nhận được phép báp têm rất là 어떤 사람은 물속에 들어가서 물 세례를 받고 nhiều kiểu, ví dụ như là rảy nước trên đầu cũng có, rồi chìm xuống nước hẳn luôn cũng có. 여러분이 예수 믿고 세례를 받으셨습니다. Và hãy tóm lại chúng ta đều đã tin Chúa và đã nhận được phép 세례가 báp têm rồi. 무엇입니까? Vậy tôi muốn hỏi phép báp têm nó có ý nghĩa gì? 우리 목사님 다시 한번 나와 보세요. Tôi xin mời ông mục sư lên lại đi ạ.
세례는 물 속에 들어가는 겁니다. Cái việc phép báp têm là chúng ta đi chìm trong nước, nhấn 물 chìm xuống 속에 nước. 들어간다는 것은 죽는다는 것입니다. Cái việc chìm xuống nước có đại diện cho sự chết. 내가 세례를 받았다는 것은 Thì khi chúng ta nói rằng mình đã nhận phép báp têm, 내가 예수님 안에서 죽었다는 말입니다. có nghĩa là chúng ta đã chết ở trong Chúa. 목사님 세례 받으셨죠? Mục sư chắc là nhận phép báp têm rồi đúng không ạ? 자, 우리 목사님이 죽었는가 살았는가 제가 실험해 보겠습니다. Bây giờ tôi sẽ thử xem là ông mục sư đang sống hay là đã chết. 저 들판에 가면 양이 있습니다. 양. Ví dụ như ở đằng xa có một cái con chiên đi. 양들은 언제나 순종합니다. 순종. 양들은 언제나 순종. Chiên thì chắc nó cũng rất là hay vâng lời, cũng hay nghe lời. 목자만 바라다 봅니다. Nó hay nhìn cái người chăn. 아, 제가 그 뉴질랜드에 가가지고 양들을 봤습니다. Khi mà tôi đi New Zealand thì tôi cũng có thấy chiên rồi. 목자가 앞에 지나가면 Mỗi lần mà cái người chăn đi qua, 양들은 목자의 뒤를 따라가는데 thì những con chiên nó sẽ đi theo. 아멘 이렇게 Nó sẽ 따라갑니다. amen như vậy. 그렇게. 그런데 염소는 어떻습니까? Nhưng mà con dê thì sao ạ? 염소는 이럽니다. 해봐요. 이렇게 끝털이 가서 들이받아요. Nó kêu như vậy. 예, 그래서 이제 제가 목자인데 Ví dụ như tôi là 우리 mục 이제 sư 그 đi, tôi là người chăn đi. 목사님께서 양입니다. Ông mục sư Phong chịu khó làm chiên vậy. 예, 앞에 가면서 아멘 하면서 걸어가 Mục sư 보세요. vừa đi vừa amen, để tôi nghe ạ. 이거 염소 비슷해요 보니까요. 염소 비슷하다고. Nhưng mà tôi vẫn thấy giống con dê hơn. 다시 아멘. Lại ạ. 그렇게 아멘하면서 목자를 따라갑니다. Mà nó cứ amen như vậy mà nó đi theo cái người chăn của nó. 그런데 이 양이 이제 죽어요. 죽을 때에 Và đến lúc mà con chiên này bị giết, 어떻게 양이 목자가 양을 죽이는가를 봤습니다. tôi đã nhìn thấy cái cảnh mà cái người chăn giết một con chiên. 아, 이런 칼을 옆에다 이렇게 차고 다닙니다. Đây ví dụ tôi đang đeo một con dao. 그래서 이 칼을 가지고 아멘 해보세요. Mục sư amen lại lúc này giống lúc nãy nè. 이리 왔어. Đi về hướng của tôi, đi về hướng của tôi ạ. 이게 칼입니다. Ví dụ đây là con dao đi. 이렇게 하면은 여기 있죠? 여기를 이걸로 콕 찔러버립니다. Cứ như thế ngay vào cổ họ đâm một phát. 그러면 이 양은요 탁 쓰러지는데 Thì nó sẽ ngã. 소나 돼지나 모든 짐승은 이렇게 그 소리를 지릅니다. 으악 하면 소리를 지릅니다. Khi mà cái con nào cũng vậy, miễn là con vật khi mà bị giết thì nó sẽ óe lên như vậy chứ nó không có kêu giống như lúc nãy nữa. 근데 양은 눈을 흘기지 않습니다. Nhưng mà con chiên thì nó hơi khác biệt một chút. 그냥 팩 소리도 안 지르고 죽습니다. Cái lúc mà nó chết nó không có phát ra tiếng gì hết, cứ thế mà nó ngã 한번 đùng ra thôi. 죽어보세요. Giờ tôi làm thử nha. 이건 양이 아니에요. Nếu mà kêu như vậy không phải là con chiên rồi. Con chiên rồi nó im re luôn. 다시 소리도 안 지르고 Lại, 그냥 con 픽 chiên là lúc mà 쓰러집니다. bị giết là nó không có kêu tiếng nào hết, cứ thế mà nó ngã đùng ra thôi. Cảm ơn mục sư. 세례가 뭡니까? 내가 세례를 받았다는 것은 내가 죽는 것입니다. Thì tôi nói lại cái việc mà chúng ta nhận phép báp têm có nghĩa là chúng ta biết rằng mình đã chết. 내 혈기가 죽는 것입니다. Chết cái thân thể này, 내 자아가 죽는 chết 것입니다. cái tôi này, 내 성질이 다 죽는 chết tất 것입니다. cả những cái lý trí, những cái suy tưởng của mình. 교회 와서 화내는 사람이 있어요. Chúng ta thấy là trong hội thánh có rất là nhiều người hay nổi giận. 세례를 받은 사람은 Nhưng mà những người đã nhận phép báp têm rồi, 오늘 이제 설교를 끝나고 나면 sau khi kết thúc cái buổi chia sẻ này rồi, 믿지 않는 남편이 집에 있습니다. có những cái người những người chồng ở nhà còn chưa tin Chúa. 너 왜 이렇게 늦게 오냐 그럽니다. Lỡ người chồng hỏi mình là sao mà về trễ như vậy. 그러면 남편이 그렇게 말을 하면은 예수를 잘 믿는 그 부인은 이렇게 말을 합니다. Những cái người vợ mà tin kính Chúa, yêu mến Chúa sẽ trả lời như vậy. 그 속에 죽지 않는 사람은 Nhưng mà trong đó những cái con người mà chưa thật sự làm báp têm, chưa thật sự tin nhận Chúa, yêu mến Chúa, 남편을 향해서 소리를 지릅니다. bắt đầu chồng hỏi sao về trễ như vậy, bắt đầu là quát lại. 뭐가 어쩌고째? 뭐가 어쩌고째? Về trễ vậy rồi sao?
근데 죽은 사람이 있습니다. Nhưng mà những người đã thật sự chết ở trong Chúa rồi, đã làm phép báp têm rồi, 남편이 화를 내면 khi mà chồng nổi giận 여보 thì 까꿍 có những người vợ sẽ không có quát lại nhưng mà cút gà thôi. 이 사람은 죽은 사람입니다. Những người đó tôi bảo là những người đã chết ở trong Chúa thật sự rồi. 아멘. 세례를 내가 받았다는 것은 Vậy thì cái việc chúng ta nhận phép báp têm 내가 죽었다는 것입니다. chứng minh rằng chúng ta là những người đã chết. 오른뺨을 때리면 Nếu như có ai đánh má bên phải 왼뺨을 내주는 것입니다. thì phải đưa luôn hai bên trái. 심리를 가자고 하면 오리를 가자 하면 오리 Nếu như có ai lấy cái con vịt của chúng ta 심리를 같이 가주는 것입니다. cho luôn cái thứ mà chúng ta đang có. 자, 이 할머니가 죽었는가 살았는가 또 Tôi 보겠습니다. lại xem không biết bà đây, người bà của chúng ta đã thật sự chết chưa. 이 할머니가 지금 죽었는가 살았는가 한번 Giờ 보겠습니다. mình sẽ xem là bà này thật sự đã chết hay là vẫn còn sống đây. 내가 이 할머니 뺨을 때립니다. Bây giờ tôi sẽ đánh thử cái má này của bà thử xem sao. 때렸습니다. Rồi đánh rồi nha, coi như đánh rồi. 그 할머니가 저한테 이렇게 이야기합니다. Bắt đầu người bà này nói với tôi: 왜 때려? 왜 때려? sao đánh tôi, sao đánh tôi. 자, 한번 해봐요. Rồi bà giáo bộ nạt lại một sư đi ạ. 아이고, 목사님 손이 얼마나 아프세요? Nếu mà cái người mà thật sự mà gọi là tái sinh rồi á là sẽ trả lời như vậy: ôi mục sư, cái tay mục sư có đau không? 화를 안 냅니다. 화를 안 내요. Nói chung là những người mà tái sinh thật sự rồi là không có nổi 성질을 안 giận, 냅니다. không có nổi giận, không có nóng tính. 그러면 그 집안에 가나안 땅이 될까요? 광야가 될까요? Những gia đình như vậy á, thì quý vị nghĩ là ở trong đồng vắng hay là vào Canaan đây? 아멘. 잘 들으세요. Quý vị phải nghe kỹ điều này. 여러분이 세례가 뭐냐? Đối với chúng ta, 세례는 내가 예수 안에서 죽는 것입니다. đó là cái việc làm phép báp têm, có nghĩa chúng ta đã chết ở trong Chúa rồi. 세례는 물 세례가 있습니다. Phép báp têm thì gọi là phép báp têm bằng nước. 여러분 물로 세례를 Dĩ 받으셨습니까? nhiên chúng ta đã đều làm phép báp têm bằng nước hết rồi. 받으셨습니까? Nhận rồi đúng không ạ? 그런데 성령의 세례가 있습니다. Nhưng mà cũng có phép báp têm bằng Đức Thánh Linh nữa. 여러분은 성령의 세례를 받아야 합니다. Chúng ta phải nhận phép báp têm bằng Đức Thánh Linh. 여기서 제 말을 잘 들으십시오. Ở khúc này quan trọng, chúng ta nghe kỹ. 여러분, 내가 예수를 믿을 때에 Khi mà tôi tin Chúa Giêsu, 내가 예수를 믿습니까? 성령께서 나를 예수 믿게 만들어 주십니까? vậy thì lúc mà tôi tin Chúa thì tôi tự tin hay là Chúa ngày sai Đức Thánh Linh khiến cho tôi tin Chúa? 할렐루야. 예수님을 내가 주인이라고 고백했습니다. Khi chúng ta xưng nhận Chúa chính là chủ của mình, 그러면은 내가 예수님을 살아계신 하나님의 아들로 여러분 믿으십니까? chúng ta có tin Chúa Giêsu chính là con của Đức Chúa Trời hàng sống không ạ? 이걸 가리켜서 성경은 말씀하시기를 거듭난다 이렇게 말합니다. Và Kinh Thánh gọi điều này là tái sinh. 그럼 거듭나는 것이 뭡니까? Vậy cái sự tái sinh có ý nghĩa gì? 내 안에 하나님의 성령이 입식되는 것, 들어오는 것입니다. Có nghĩa là Đức Thánh Linh đến vào trong lòng của mỗi người. 자, 엄마가 아기를 낳습니다. Ví dụ như một người mẹ sinh ra đứa con, 그런데 엄마의 그 자궁에 아기가 생길 때에 남자의 씨가 거기에 들어갑니다. và bắt đầu là giống như là trứng của người mẹ có hạt giống của người nam và bắt đầu thụ thai. 남자의 씨가 없이 아기가 태어납니까? 안 태어납니까? Và nếu như không có hạt giống của người nam thì có thể sinh con được không? 태어나요? Được không? 예수님 외에는 한 사람도 그렇게 태어난 사람이 있어요, 없어요? Dĩ nhiên là Chúa Giêsu là trường hợp ngoại lệ và duy nhất. 여러분의 아버지가 있어요, 없어요? Quý vị có cha không ạ? 그때에 그 씨가 들어가는 것을 가리켜서 성령은 거듭난다 이렇게 말하는 것입니다. Và khi chúng ta đón nhận Đức Thánh Linh, đó là chúng ta, đó là một cái hình ảnh cho thấy là chúng ta sẽ được tái sinh. 그런데 그 거듭나는 것을 일생에 한 번 합니다. Và cái sự tái sinh này chỉ xảy ra một lần trong một đời. 이걸 누가 거듭나게 하십니까?
Vậy thì ai là người sẽ được tái sinh đây ạ? 하나님의 성령이 거듭나게 하신 것입니다. Đó chính là Đức Thánh Linh là đấng sẽ khiến cho chúng ta được tái sinh nếu chúng ta tiếp nhận Ngài. 그러면 거듭났다는 증거가 뭡니까? Còn bằng chứng của sự tái sinh là gì ạ? 내가 예수님을 믿는 것입니다. Đó là cái việc chúng ta tin Chúa Giêsu. 다 묻겠습니다. Tôi xin phép được hỏi, 여러분은 예수 믿습니까? quý vị có tin Chúa Giêsu không? 그 예수를 누가 믿게 했습니까? Và ai khiến quý vị tin vào Chúa Giêsu? 성령이 믿게 하신 Chính 것입니다. Đức Thánh Linh khiến cho quý vị tin vào Chúa Giêsu. 이걸 가리켜서 거듭난다 말하는 Và 것입니다. điều đó cũng chứng minh rằng là chúng ta đã được tái sinh. 할렐루야. 그런데 그 성령이 내 안에 오시면 Khi mà Đức Thánh Linh vào trong lòng của chúng ta rồi, 잘 들으세요. 내 안에 하나님이 성령이 들어오시면 예수 믿게 만들어 줍니다. khi mà Đức Thánh Linh đến thì Ngài khiến cho chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu và tin vào Chúa Giêsu. 내가 예수를 믿고 난 다음에 Và sau khi mình tin vào Chúa Giêsu rồi, 하나님을 위해서 내가 살고 싶습니다. mình bắt đầu muốn sống cho Đức Chúa Trời. 여러분 하나님을 위해서 살고 싶지요? Quý vị có đang muốn sống cho Đức Chúa Trời hay không ạ? 그때 내 힘으로 하는 것이 아닙니다. Nhưng vấn đề là chúng ta không sống bởi sức của chúng ta nữa. 하나님이 그에게 뭘 주시느냐? 하늘의 성령의 능력을 부어 주시는 것입니다. Và lúc đó Đức Chúa Trời Ngài đổ đầy năng lực của Đức Thánh Linh cho chúng ta để chúng ta có thể sống theo ý muốn của Ngài. 믿습니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 하늘의 성령의 능력을 여러분에게 부어 주시는 거예요. Thì Ngài đổ đầy năng lực của Đức Thánh Linh cho chúng ta. 어린아이에게 성령이 임하면 어린아이에게 성령의 능력이 임하면 Khi có một đứa trẻ này nhận được năng lực của Đức Thánh Linh, 여러분 병이 고치는 역사가 일어납니다. hãy tin chắc rằng thông qua năng quyền của Đức Thánh Linh thì đứa trẻ đó hoàn toàn có thể cầu nguyện đặt tay chữa lành cho người khác. 목사님만 병을 고치는 것이 아닙니다. Đâu phải là mục sư mới có quyền đặt tay chữa lành đâu ạ. 할머니가 됐든 누가 됐든지 간에 성령이 그에게 임하면은 병 고치는 역사가 일어나면은 지금도 병이 치료될 것을 우리는 믿습니다. Bây giờ chúng ta vẫn đang tin, không chỉ là ông hay là bà hay là một đứa trẻ hay là một mục sư, bất kỳ ai, miễn là người đó đón nhận được năng lực của Đức Thánh Linh thì phép lạ chữa lành vẫn được diễn ra. 그래서 저는 우리 집에서도 어린아이와 같이 가정 예배를 드릴 때에 Nên là khi ở nhà tôi á, khi mà chúng tôi nhóm thờ phượng lễ bái á, 우리 나의 기도 제목을 아이들에게 말합니다. tôi vẫn hay kể về những cái nan đề của tôi cho những đứa con tôi nghe. 그럼 아이들이 기도합니다. Và tôi cũng bảo chúng nó là hãy cầu nguyện cho tôi. 우리 아버지 기도를 들어주세요. 우리 아버지 기도를 들어주세요. Bắt đầu là nó bảo là ba hãy ngồi đó để chúng con cũng cầu nguyện. 우리 가정의 기도를 들어주세요. Cả gia đình đều lắng nghe và đều cầu nguyện cho nhau. 여러분, 우리가 기도하면 하나님의 능력이 나타나는 것을 믿으십니까? Chúng ta có tin là khi mình cầu nguyện thì năng lực của Đức Thánh Linh sẽ được bày tỏ không ạ? 그렇게 믿습니까? Có thật sự tin như vậy không ạ? 제가 처음에 교회를 개척할 때 Ban đầu khi mà tôi mới thành lập hội thánh, 교회를 개척해가지고 이렇게 교회를 시작했는데 사람이 한 명도 없었습니다. lúc đó thì đâu có tín hữu nào đâu, chưa có ai cả. 근데 겨울이 닥쳐가지고 추워졌습니다. Bắt đầu tới mùa đông thì nó lạnh quá, 교인은 없습니다. tín hữu thì không có, 돈도 없습니다. tiền thì cũng không. 여러분 교회 하나 세우는 것이 얼마나 어렵습니까? Mỗi cái việc mà xây dựng lên được hội thánh thôi là đã gọi là khó khăn lắm rồi. 한국에 이런 이야기가 있습니다. Ở Hàn Quốc có một cái câu chuyện như vậy. 한국에 어떤 사람이 저 태국에 구경을 갔답니다. 태국. Có một cái người đó đi du lịch ở Thái Lan. 그런데 거기에 코끼리 한 마리가 있는데 그 코끼리 조련사가 이렇게 말했습니다. 코끼리에서 눈물을 흘리게 하면은 큰 상을 주겠다고 했습니다. Bắt đầu là ở bên Thái Lan thì có một cái trò chơi như vậy. Nếu như mình làm con voi nó khóc, nó rơi nước mắt được thì sẽ được thưởng. 아무도 눈물을 흘리게 하는 사람이 없었습니다. 눈물을 흘리게 하는 사람이 없었다고. 코끼리가 눈물을 흘리게 하면 상을 주겠다고. Nhưng mà không có ai làm được hết. 그리고 코끼리가 앞발을 들면은 상을 주겠다고 했습니다. 앞에 발을 들면. Nếu mà ai làm cho con voi mà nó nhấc cái chân nó lên được, không cái voi nó lên được thì 근데 được thưởng. 아무도 발을 들게 하지 못했습니다. Cái chân nữa, không ai làm được hết. 근데 한국에 어떤 분이 Nhưng mà có một cái người Hàn Quốc đó, 그 코끼리 앞에 가가지고 họ đến trước mặt con voi, 귀에다 대고 bắt đầu kê cái miệng vào cái lỗ tai con voi. 귀에다 대고 이렇게 막 이야기를 해줬더니 Nói cái gì đó 코끼리가 không biết. 앞발을 크게 들더랍니다. Rồi bắt đầu là nó giơ cái vòi nó lên.
그래서 상을 받았습니다. và cái người Hàn Quốc có được thưởng. 그래서 물어봤어요. Bắt đầu tôi mới hỏi người đó nói cái gì. 뭐라고 했습니까? Nói cái gì mà sao nó làm được vậy? 아, 내가 한국에서 개척도에 하다가 힘든 것을 이야기를 했더니 코끼리가 앞발을 딱 들더랍니다. Khi mà tôi hỏi thì người đó mới trả lời là tôi chỉ kể về những cái sự khó khăn khi mà tôi thành lập hội thánh thôi, và thế là con voi cũng đồng cảm và nó bắt đầu nó giơ cái vòi đó lên. 그렇게 교회 하나 세우기가 어려운 겁니다. Đó là một cái câu chuyện vui chúng tôi hay nói với nhau để diễn tả về cái sự khó khăn khi mà mới thành lập hội thánh. 베트남 땅에다가 교회 하나 세우는 것이 어렵습니까? 쉽습니까? Rồi tôi muốn hỏi quý vị là thành lập hội thánh ở tại Việt Nam là dễ hay khó? 얼마나 어려운지 모릅니다. Phải nói rất là khó, khó nhiều biết bao nhiêu. 그건 한국도 마찬가지입니다. Thì tôi nghĩ là Hàn Quốc cũng vậy thôi, ở đâu cũng vậy, cái việc thành lập hội thánh nó không dễ dàng. 그런데 그 코끼리 조련사가 또 말을 했습니다. Rồi tôi lại cũng nói chuyện với cái người mà làm cho con voi giơ cái vòi lên á. 코끼리 눈에서 눈물을 빼게 하면 또 큰 상을 주겠다고 했습니다. Bắt đầu là có một cái phần thưởng tiếp theo là ai mà làm cho con voi khóc được á thì sẽ được thưởng lớn hơn. 아무도 코끼리를 울릴 수가 없었습니다. Vẫn không ai làm được. 근데 아까 그 한국 사람이 Nhưng mà cái người Hàn Quốc lúc nãy đó 가서 귀에다 대고 뭐라고 tiếp 하니까 tục mà kê vào cái lỗ tai con voi và nói cái gì đó. 코끼리가 눈물을 쭉쭉쭉 Bắt đầu là 흘리더랍니다. mắt của con voi rồi chảy nước mắt bắt đầu khóc. 그래서 상금을 받았습니다. Thì người Hàn Quốc này vẫn là nhận được thưởng. 뭐라고 Quý 말했습니까? vị nghĩ là người Hàn Quốc này nói về cái gì mà nó khóc vậy ạ? 그 코끼리한테 목사님이 하는 말이 Người đó nói là 너 한국 가서 나랑 같이 개척교회 교회 세우자 이렇게 얘기했더니 막 줄줄 울더랍니다. cái câu mà cái người Hàn Quốc đó nói là rủ con voi về Hàn Quốc cùng nhau thành lập hội thánh, bắt đầu nó sợ quá mà nó khóc. 교회 하나 세우기가 얼마나 어려운지 모릅니다. Nó diễn tả cho chúng ta thấy được là thành lập hội thánh nó rất là khó khăn. 근데 교회는 누가 세우십니까? Nhưng mà mình biết rằng ai là đấng mới thực sự thành lập nơi hội thánh à? 하나님이 세우십니다. Chính Đức Chúa Trời là đấng thành lập nơi hội thánh. 여러분 믿습니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 믿습니까? Thật sự tin không ạ? 제가 교회를 딱 세워놓고 Vì lúc đó thì tôi đã thành lập được hội thánh rồi, mở hội thánh rồi. 난로가 없었습니다. Nhưng mà không có cái gì hết. 겨울이 닥쳐오는데 막 추워졌습니다. Tới mùa đông không có cái máy sưởi, nó lạnh ơi là lạnh. 난로가 필요했습니다. Tôi muốn có một cái máy sưởi. 그래서 저녁에 강대상에 올라가서 하나님께 기도했습니다. Mỗi tối lên tôi bước lên cái bục giảng, bắt đầu tôi quỳ gối xuống tôi cầu nguyện với Chúa. 하나님 난로 하나만 Chúa 주세요. ơi, cho con một cái máy sưởi thôi. 난 돈이 없습니다. Nhưng mà con lại không có tiền. 하나님 난로 하나만 Chúa 주세요. ơi, Chúa cho con tiền hoặc là Chúa cho con cái máy sưởi. 나는 일주일 동안 작정 기도하고 하나님 Tôi cứ cầu nguyện như vậy trong suốt một tuần. 이 일주일에 꼭 주세요. Tôi cầu nguyện với Chúa ơi, Chúa ơi, một tuần nữa thôi. 월요일부터 기도했습니다. Tôi cầu nguyện từ thứ hai. 밤새도록 Cầu 기도했습니다. nguyện suốt đêm. 금요일까지 기도했습니다. Tới thứ sáu. 그래도 난로는 오지 않았습니다. Nhưng tôi vẫn chưa thấy có cái máy sưởi nào đến cả. 근데 금요일날 밤에 가서 교회 가서 기도하려고 그러는데 Rồi buổi tối thứ sáu thì vẫn như thường lệ, tôi vẫn đến hội 어디서 thánh định cầu nguyện. 이상한 냄새가 났습니다. Bắt đầu tôi thấy có một cái mùi gì đó nó kỳ kỳ trong hội thánh. 아 그래서 불을 켜고 보니까 Bắt đầu tôi nhìn thấy, 누가 교회 의자 밑에다가 이만한 똥을 싸놨습니다. tôi thấy có một cái người ở phía sau hội thánh kia bắt đầu là gọi là ị một bãi phân ở trong hội thánh. 나 화가 났습니다. Lúc đó tôi cũng hơi nổi giận lên. 그냥 불을 딱 꺼버렸습니다. 불을 꺼버렸어요. Lúc đó thì tôi tắt đèn rồi. 하나님 제가 난로를 달라고 했는데 왜 똥을 주십니까? Lúc đó là tôi giận dữ và tôi cũng nói với Chúa, Chúa ơi, con xin cái máy sưởi mà tại sao Chúa gửi phân tới cho con làm gì? 하나님 그럴 수 있습니까? Chúa ơi, Chúa có nghe con nói không? Chúa có lắng nghe được lời cầu xin của con không? 하나님 같으면 이렇게 교회 세우겠습니까? Chúa ơi, Chúa làm vậy làm sao con mở hội thánh được? 그리고 그냥 엉엉 울었습니다. Lúc đó tôi thật sự ức lắm, ức xong rồi khóc. 한 2시간을 울고 났는데 Rồi tôi khóc 2 tiếng đồng hồ. 갑자기 뒤에 교회 문이 열렸습니다. Bắt đầu tôi thấy là có một cái cửa của hội thánh mở ra, có ai đó đi vào. 그래서 갑자기 사람 하나가 들어오는데 Có một người bước vào. 조용했습니다. Yên tĩnh lắm. 뒤에 앉아 있었습니다. Bắt đầu rồi ngồi phía sau á. 아 저분이 똥을 밟으면 어떻게 하지? Tôi mới tưởng tượng, tôi nói lỡ là cái người làm có thêm một bãi nữa thì làm sao? 걱정이 됐습니다. Lúc đó tôi lo lắng, tôi sợ thêm một bãi nữa. 그리고 불을 켰어요. Lúc đó thì tôi bật đèn lên. 아 그랬더니 그분이 깜짝 놀랍니다. Chứ cái vị đó cũng ngạc nhiên bởi vì tôi đứng trong hội thánh.
그래서 제가 어쩐 일로 오셨습니까 하고 기도하러 오셨습니까 하고 밤에 이 얘기를 했습니다. Tôi nhẹ nhàng tôi hỏi là ông đến đây có việc gì, ông đến đây để cầu nguyện hay sao ạ? 그분이 머리를 이렇게 극적극적 하면서 Bắt đầu cái người đó vừa gãi gãi đầu, người đó nói 제가 이 교회 목사입니다 그랬습니다. tôi giới thiệu tôi là mục sư của hội thánh này. 이렇게 젊은 목사가 있습니까 그랬습니다. Cái đó cái người đó mới bảo là ủa hội thánh mà có mục sư trẻ như vậy sao? 내가 지금도 젊은데 그때는 얼마나 젊었겠습니까? Lúc đó thì chắc tôi cũng còn trẻ đó, ông khen như vậy. 그래서 이제 그분한테 이야기를 했더니 Tôi cũng nói 그분이 chuyện với người đó đôi câu. 직장에서 퇴근을 하고 Người đó thì đi làm xong rồi tan làm. 그 술을 한 잔 잡수셨답니다. 술. Bắt đầu là đi uống vài ly xong rồi mới về. 너무 급해가지고 Nhưng mà biết sao mắc quá. 교회에다 똥을 싸고 내려가다 보니까 교회더라는 거예요. Bắt đầu lỡ vào trong mở, thấy tối tối hay mở vào chui vào ị đại, cuối cùng là mới biết là hội thánh. 집에 가서 잠을 자려고 하는데 Rồi bắt đầu về nhà. 계속 귀에서 소리가 들렸습니다. Về nhà ngủ nhưng mà sao có bị cái tiếng nói gì đó văng vẳng trong đầu. 야, 이 교회에다 똥 싼 놈아 이놈아. Hỏi sao con lại ị trong hội thánh của ta như vậy? 빨리 치워 그러더래요. Tôi nghe người đó kể là cứ nghe cái tiếng văng vẳng trong đầu bảo là hãy dọn dẹp đi. 그래서 잠을 자다가 교회로 왔습니다. Bắt đầu là ở nhà ngủ không có yên, bắt đầu phải thức dậy đi đến hội thánh lại. 빗자루 하나를 들고 Rồi bắt đầu là có cái cảnh mà mở cửa đi vào đấy. 부엌에 삽을 하나 들고 Bắt đầu là đem đồ dọn dẹp. 와가지고 그 똥을 같이 치웠습니다. Rồi bắt đầu là dọn dẹp và hốt sạch sẽ. 그분이 얼마나 미안하겠습니까? Rồi bắt đầu cái người đó nó cảm thấy rất là có lỗi. 같이 똥을 치우면서 Rồi bắt đầu thì tôi thì cũng 아이고 선생님 똥은 냄새도 안 나네요. 그러면서 같이 똥을 치웠습니다. tôi thì cũng kiểu cũng hơi thảo mai xíu, tôi cũng cùng dọn. Tôi mới nói ôi cái phần của ông không có bốc mùi chút nào hết. 목사님 미안합니다. Còn người kia thì lúc nào cũng mục sư tôi xin lỗi, mục sư xin lỗi. 미안합니다. Rối rít luôn. 그리고 수십 번 절을 하고 갔습니다. Không biết là bao nhiêu lần cứ cúi xuống gục như này xin lỗi mục sư. 그리고 나한테 집 주소를 가르쳐 줬습니다. Rồi bắt đầu tôi hỏi là ông có sống ở đâu thì cũng chỉ cho tôi biết cái địa chỉ. 일주일이 지난 다음에 Một tuần sau 그 집을 찾아갔습니다. thì tôi tìm đến với cái nhà đó. 그랬더니 그 집에 갔더니 집이 굉장히 큰 집이었습니다. Tôi thấy là cái nhà đó cũng lớn lắm á, nhà bự lắm. 부인이 옆에 마루에 앉아 있다가 thấy có vợ ổng cũng ngồi ở trong nhà. 어디서 오셨습니까? 이렇게 말을 했습니다. hỏi ông mục sư đến đây có việc gì? 저기 저 앞에 지금 제가 교회를 새로 세운 목사입니다. 그랬습니다. Xong đó thì ông chồng mới giới thiệu ông mục sư này là người mới mở hội thánh ở khúc kia kìa. 그랬더니 그분이 저한테 하는 말이 우리 교감 선생님 아직 퇴근 안 했는데요. 이렇게 말을 했습니다. 교감 선생님 아직 퇴근 안 했다고. 그 남편이 và lúc đó hình như là người chồng vẫn chưa đi làm về. Tôi chỉ giới thiệu như vậy thôi. 저 똥을 싼 사람이 학교 교감 선생님이었습니다. Và cái người mà ị trong hội thánh tôi ấy là cái người đó là giáo viên của một cái trường học đó. 근데 부인이 나한테 이렇게 물어봤습니다. Lúc đó thì cái người vợ mới hỏi tôi, 목사님 교회가 어디가 있습니까? cái hội thánh của mục sư ở đâu vậy? 저 건너편에 저기 상가이가 교회가 있습니다. Tôi bảo 그랬습니다. là phía đối diện kia kìa, góc kia là có cái hội thánh của chúng tôi. 자기가 교회를 지금 나가려고 했었는데 교회 다니다가 교회를 안 다니고 교회를 나가려고 했는데 제가 그 교회 나가면 안 됩니까? 이렇게 말을 했습니다. Cái người này thì cũng là cái người đã từng đi nhóm nhưng mà kiểu dừng lại không có đi nữa. Xong rồi người này cũng chia sẻ là chúng tôi cũng muốn đi nhóm lại, cũng chưa biết đi nhóm ở đâu. Thì cái đồng thời thì cũng có cái chỗ của mục sư. 그래서 나오라고 Tôi 그랬습니다. bảo là thôi đến hội thánh của tôi đi. 늦게 오면 자리가 없으니까 빨리 오세요. 그렇게 말을 했습니다. Tôi còn bảo thêm một câu nữa là nếu mà không đến là cũng phải đến nhanh bởi vì đứa trẻ không có chỗ ngồi đâu. 주일날이 됐는데 이분이 옷을 아주 예쁘게 입고 Vào chủ nhật thì tôi thấy cổ bắt đầu mặc đồ rất là sang trọng, rất là đẹp. 막 이렇게 흔들면서 Đóng đảnh đi vào trong hội thánh. 교회에 나타났습니다. Bắt đầu là có người rồi đó, bắt đầu hội thánh là có tín hữu rồi đó. 그분이 우리 교회 초창기 교회 멤버가 됐습니다. Và chính cô gái ấy là vợ của ông đó đã là gọi là cái member đầu tiên của hội thánh tôi. 기도도 같이 많이 하고 Chúng tôi cũng cầu nguyện với nhau rất nhiều.
헌금도 많이 하고 cũng là người dâng hiến cho hội thánh rất nhiều. 그리고 그 가정이 온전히 구원받았습니다. Và cả gia đình của ông đó cũng đã hoàn toàn được cứu, hoàn toàn tin Chúa. 그 남편은 끝까지 교회 안 나왔습니다. Nhưng mà cái người chồng đó là cái người mà ị của Phân đó thì vẫn chưa chịu đi nhóm. 그런데 얼마 있다가 Nhưng mà không lâu sau 남편이 교회를 나왔는데 thì cái người chồng cũng đến hội thánh. 사랑하는 여러분, Quý vị ơi, 하나님이 교회를 세우십니다. tôi nói là Đức Chúa Trời chính là đấng xây dựng hội thánh của Ngài. 성령이 그가 똥을 싸게 해서 교회를 세우시는 것입니다. 교회를 세운다고 성령이. Và cũng chính Đức Thánh Linh khiến cho tôi có một cái tấm lòng muốn xây dựng hội thánh của Ngài. 그가 이제 똥을 치고 난 다음에 Và sau khi mà cái sự việc dọn dẹp cái bãi phân đó nó qua rồi, 청소가 다 끝난 다음에 dọn dẹp xong rồi, 저에게 말을 했습니다. bắt đầu cái người đó mới nói với tôi: 목사님, Mục sư ơi, 교회가 이렇게 새로 하는 것 같은데 hội thánh thì giống như là một cái nơi mới mẻ. 교회에다 내가 뭐 하나 해놓고 싶습니다. Tôi muốn gọi là mua cái gì đó và để vào trong hội thánh. 그래서 내가 내 입에서 뭐라고 했겠습니까? Quý vị nghĩ là tôi nói cái gì? 난로 하나만 사주세요. Tôi bảo mua cho tôi cái lò sưởi đi ạ. 그랬더니 그날이 금요일인데 Thì ngày hôm đó vẫn là ngày thứ 6 đó, cái lúc mà dọn dẹp cái bãi phân xong rồi á. 내일 토요일 날 자기가 퇴근을 하고 교회로 오겠다고 그랬습니다. Thì cái người đó mới bảo là ngày mai thì là ngày thứ 7 á, sau khi mà tôi tan làm thì tôi sẽ ghé hội thánh. 그분이 이제 가고 난 다음에 Và sau đó thì người đó đi về. 교회에서 이제 기도하기 Tôi 시작했습니다. vẫn ở trong hội thánh tôi cầu nguyện thôi. 주여 감사합니다. Tôi nói Chúa ơi, con cảm ơn Chúa. 똥을 싸게 해주셔서 Tạ 감사합니다. ơn Chúa bởi vì sai người đến ỉa trong hội thánh của con. 주여 감사합니다. Con cảm ơn Chúa thật nhiều. 똥을 싸게 해주셔서 감사합니다. Tạ ơn Chúa vì cái bãi phân này mà con có được cái sưởi. 또 밤새도록 Thì 기도했습니다. cứ như thế mà tôi cầu nguyện cảm tạ Chúa trong suốt cả đêm. 내일 3시에 그분이 오신다고 했는데 Cái người đó bảo là cỡ 3 giờ 나는 그분 이름도 mo릅니다. người đó đến, thì tôi cũng không có biết tên của ổng nữa, cũng chưa có kịp hỏi. 그 똥 싼 사람 꼭 오게 해주십시오. Thì tôi không biết nên là tôi cũng cầu nguyện Chúa ơi, Chúa giúp cho cái người mà ị một bãi phân đó nhớ đến đúng giờ giúp con. 밤새도록 Như 기도했습니다. thế trong cả đêm tôi cầu nguyện như vậy đó. 똥 싼 사람 꼭 오게 Chúa ơi, 해주십시오. cái người ị một đóng phân đó nhất định ngày mai phải đến giúp con. 똥 싼 사람 꼭 오게 해주십시오. Giúp đỡ ông để ông hãy đến đúng giờ giúp con. 그분 왔을까요? 안 왔을까요? Quý vị nghĩ là ông có đến không? 3시에 왔습니다. Tới 3 giờ rồi. 같이 가서 그 난로를 사가지고 Cho nên 여기다 là phải mua một cái máy sưởi 난로를 여기다 장치해 놓고 để ngay chỗ này. 연통을 이렇게 쭉 빼고 난 다음에 Rồi sắp xếp 난로불을 피워놓고 rồi mở ra. 그 옆에 앉아서 제가 난로불을 쳐다보고 있는데 내 눈에서 막 눈물이 쏟아졌습니다. Khi mà cái máy sưởi đó đến rồi và tôi nhìn cái máy sưởi bắt đầu tôi muốn khóc. 얼마나 감사한지, Cảm thấy thật sự rất biết ơn. 얼마나 눈물이 나오는지. Biết ơn mức mà muốn khóc luôn. 하나님 감사합니다. Tôi nói Chúa ơi, con cảm ơn Chúa. 하나님 감사합니다. Con tạ ơn Chúa. 난로를 주셔서 Tạ 감사합니다. ơn Chúa vì Ngài ban cho con cái máy sưởi này. 똥을 싸서라도 난로를 주셔서 Con 감사합니다. tạ ơn Chúa mặc dù là cái bãi phân nó hơi bất tiện nhưng mà con vẫn có cái máy sưởi. 이런 똥은 얼마든지 싸게 해주세요. Chúa ơi, những cái bãi phân như vậy Chúa có thể đổ nhiều nhiều cũng được. 그러면서 하나님께 기도했습니다. Thì tôi cũng cầu nguyện của Chúa như vậy đó. 하나님, 제가 난로가 생긴 것보다 So với cái máy sưởi này, 하나님이 내 기도를 들어주신 것이 너무 감사합니다. con lại cảm ơn Chúa vì Ngài lắng nghe cái lời cầu nguyện của con hơn. 하나님이 내 기도를 들어주신 것이 너무 감사합니다. Chúa, trước tiên con tạ ơn Chúa vì Ngài đã lắng nghe lời cầu nguyện của 하나님이 con. 내 기도를 들어주신 것이 너무 Con 감사합니다. tạ ơn Chúa vì lời cầu nguyện của con đã được Ngài lắng nghe 하나님이 rồi. 내 기도를 들어주신 것이 Đã 너무 được Ngài lắng nghe, đã 감사합니다. được ứng nghiệm rồi. Con tạ ơn Chúa. 이것이 바로 성령의 능력입니다. Và tôi tin chắc rằng đây cũng chính là quyền năng của Đức Thánh Linh. 지금도 하나님의 성령은 우리 가운데 역사하십니다. Tôi tin chắc rằng Ngài vẫn đã sai Đức Thánh Linh đến ở giữa vòng chúng ta và thực hiện nhiều công tác, nhiều phép lạ cho Ngài. 병을 고치십니다. Ngài chữa lành cho chúng ta. 여러분, 우리의 기도를 들어주시고 Ngài cũng 응답하십니다. lắng nghe lời cầu xin và đáp lời cho chúng ta. 나는 여러분들이 기도하다가 이 체험을 하기를 원합니다.
Chúng ta đều muốn là Ngài lắng nghe lời cầu xin của chúng ta và Ngài đáp lời. 여러분에게 불이 임하기를 원합니다. Xin lửa của Đức Thánh Linh Ngài tràn đầy trong đời sống của chúng ta. 여러분들이 홍해를 건너기를 원합니다. Chúng ta cũng muốn chúng ta vượt biển đỏ. 아멘. 이 홍해를 들어가서 죽어야 됩니다. Chúng ta phải biết rằng khi chúng ta đi qua biển đỏ có nghĩa là chúng ta đã chết. 이 홍해를 들어가서 죽으면 Nếu đã chết rồi 광야가 짧아집니다. thì chúng ta sẽ đến với đồng vắng. 여러분 이스라엘 백성들이 광야에서 40년 동안 방황했습니다. Chúng ta thấy dân sự ở trong đồng vắng suốt 40 năm rất là bàng hoàng. 어떤 사람은 인생을 살면서 방황합니다. Có một vài người, có một kiểu người họ sống một đời sống gọi là lúc nào cũng rất là hốt hoảng, không có một sự bình an. 물질적으로 방황합니다. Họ hốt hoảng, họ bàng hoàng bởi vì tài chính 건강으로 không có, 방황합니다. vì nhiều điều khác nữa. 가정에서 방황합니다. Họ buồn rầu bởi vì gia đình. 왜 방황할까요? Tại sao chúng ta lại có những sự bàng hoàng 왜 đó? 광야일까요? Có những cái sự buồn rầu đó, tại sao chúng ta lại phải ở trong 이유가 đồng vắng? 무엇일까요? Tất cả là vì điều gì ạ? 홍해 물속에서 죽지 않았기 때문에 그렇습니다. Bởi vì chúng ta chưa thực sự chết khi chúng ta đi qua biển đỏ. 여러분 오늘 기도하실 때에 Và ngày nay khi chúng ta biết cầu nguyện, 여러분이 하나님 앞에 간절한 마음으로 기도할 때에 khi cầu nguyện hãy hết lòng cầu xin với Chúa rằng 하나님이여 Trời. 홍해에 들어가서 내가 죽게 해주십시오. Ngài giúp đỡ là con đi qua biển đỏ con sẽ chết. 내 자아가 죽게 해주십시오. Tại vì Ngài giết chết cái tôi trong lòng con. 내 혈기가 죽게 Ngài 해주십시오. giết chết cái tâm tính xác thịt này của 내 con. 악한 것이 죽게 Giết 해주십시오. chết mọi điều gian ác ở trong lòng con. 그래서 여러분은 가나안 땅의 축복을 받기를 주 예수님의 이름으로 축원합니다. Phải có như vậy thì chúng ta mới đủ tư cách để bước vào trong Canaan được. 여러분 그렇게 믿으십니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 믿으십니까? Có tin không ạ? 자, 두 손을 높이 드십시오. Tôi mong quý vị sẽ giơ tay của mình lên hướng về Chúa. 두 손을 높이 드시고 Ta giơ hai đôi tay của mình lên. 자, 불을 좀 꺼주시기 바랍니다. Tôi xin giúp đỡ tôi tắt bớt đèn được không ạ? 하나님 앞에 간절히 우리가 기도하는데 Bây giờ chúng ta sẽ hết lòng để cầu nguyện với Ngài. 하나님이여 Chúa ơi, 내가 마귀의 손에서 나오게 해주십시오. xin Ngài giúp đỡ là con bước ra khỏi quyền tể trị của ma quỷ. 우리 가정이 나오게 해주십시오. Giúp đỡ gia đình của chúng con cũng bước ra khỏi quyền thống trị của ma quỷ. 하나님이여 내가 성령의 불기둥과 말씀의 구름기둥으로 인도를 받게 해주십시오. Chúa xin Ngài giúp đỡ và Ngài ban cho con có trụ mây là lời của Ngài và trụ lửa 홍해를 là linh 건너게 của Ngài. 해주십시오. Giúp đỡ Ngài dẫn dắt chúng con bước qua biển đỏ. 내가 그 홍해에서 내가 내 자아가 죽게 해주십시오. Ngài giết chết cái tôi của chúng con. 여러분 지금부터 기도하는데 Từ bây giờ chúng ta hãy hết lòng cầu nguyện với 여러분이 Chúa. 소리를 질러서 Chúng ta kêu 성령이여 gào cùng với Chúa. 이곳에 임재해달라고 Đức Thánh Linh xin 기도하십시다. Chúa Ngài đến ở trong lòng của chúng con. 주여를 부르고 기도하겠습니다. Rồi chúng ta sẽ gọi Chúa ơi để chúng ta cầu 주여 nguyện. 세 번을 부르고 Chúng ta gọi Chúa ơi 3 기도하겠습니다. lần và chúng ta sẽ cầu nguyện. 주여 Chúa ơi, 주여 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 믿습니다. 성령이여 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 바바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 바 아라바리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 
하나님 아버지 감사하고 감사하고 감사합니다. 우리 하나님께서 이곳에 주의 영으로 같이 하여 주시고 놀라운 은혜가 임하게 하시며 능력이 임하도록 주 예수님이여 축복하여 주시옵시기를 아버지 기도하고 소원합니다. 오라라라라라라라라라라라라라라라 아싸바라바라바리바리바리바리바리바리바리바리바라 라바라바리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 바라 하나님 아버지여 놀라운 역사가 일어나게 하시고 능력이 나타나게 하여 주시고 얼라바리바리바리바리바라 임할지어다 성령이 임할지어다 능력이 임할지어다 권세가 임할지어다 아버지 방언이 터지게 하시고 은사가 임하게 하여 주시고 병 고치는 역사가 임하게 하시고 놀라운 역사가 임하도록 아버지 축복하여 주시고 축복하여 주옵소서. 바리바리바리바리바리바리바리바리 사바라바라바라바라바라 아버지 하나님 아버지여 우리가 같이 기도하게 하여 주시고 놀라운 역사가 일어나게 하시며 능력 임할 수 있도록 주 예수님이여